Đêm nay trời mưa, thành phố bỗng yên ắng một cách kỳ lạ. Trong căn biệt thự rộng lớn ở ngoại ô phía nam, ánh đèn hát ra từ phòng khách phủ lên tường một thứ ánh sáng lạnh lẽo đến đáng sợ. Tôi ngồi lặng lẽ trên ghế sofa, mặc chiếc váy ngủ lụa màu ngà mà anh từng khen giống người đó. 3 năm rồi, tôi vẫn không quen nổi cảm giác này, cảm giác mình là khách trong chính ngôi nhà mang tên tổ ấm. Tiếng động cơ xe vang lên ngoài cổng. Là anh. Lúc nào cũng đúng 11 giờ đêm, không sớm hơn 1 phút, không muộn hơn 1 giây. Anh chưa từng về sớm, càng chưa từng về, vì tôi. Cánh cửa mở ra, anh bước vào với bộ vest đen hơi nhăn, cà vạt lỏng ra như thể cả ngày nay mệt mỏi vô cùng. Nhưng khi ánh mắt anh lướt qua tôi, chỉ là một cái nhìn trống rỗng, như thể tôi là món đồ nội thất cũ kỹ nào đó trong nhà. Anh ăn gì chưa? Tôi hỏi, cố tỏ ra nhẹ nhàng như một thói quen đã nhàu. Anh chỉ đáp một chữ, ngắn gọn, lạnh nhạt, rồi đi thẳng lên lầu. Không một ánh mắt, không một câu hỏi, em có đợi anh không? Tôi khẽ cúi đầu, tay siết chặt chiếc cốc trên bàn. Trong khoảnh khắc ấy, tôi ước gì mình có thể tan biến. Hôn nhân 3 năm, tôi chẳng khác gì cái bóng trong cuộc đời anh. Bữa cơm anh ăn là do quản gia chuẩn bị, quần áo anh mặc do thư ký chọn. Tôi, vợ anh, không có vai trò gì trong lịch trình ấy. Ngoài việc xuất hiện khi công ty có sự kiện, đi bên cạnh anh với nụ cười dịu dàng giả tạo mà giới truyền thông gọi là cặp đôi vàng. Cười mỉm bên ngoài, nhưng trong tim tôi chỉ là những vết xước ngày càng sâu, sâu đến mức chẳng còn biết đau nữa. Có lần, tôi lỡ miệng hỏi anh lấy em, là vì tình yêu sao? Anh đang rót rượu, động tác dừng lại một nhịp, sau đó đáp, em biết rõ còn hỏi. Đúng vậy, tôi biết rõ. Anh chưa từng yêu tôi. Người anh yêu là cô ấy. Cô gái đã rời bỏ anh 3 năm trước, vào đúng ngày lễ đính hôn của họ. Vì cô ấy phản bội, vì cô ấy không chấp nhận cuộc sống làm vợ của một tổng tài lãnh khốc, vì cô ấy muốn tự do, muốn nghệ thuật, muốn chạm đến bầu trời của riêng mình. Nhưng anh chưa từng quên cô ấy, và tôi là người được chọn thay thế. Vì tôi có đôi mắt giống cô ấy, vì tôi biết im lặng đúng lúc, vì tôi ngoan ngoãn, không đòi hỏi, một con rối hoàn hảo. Người ta hỏi tôi, sao lại chấp nhận cuộc hôn nhân không có tình yêu như vậy? Tôi từng nghĩ, thời gian sẽ khiến anh cảm động. Từng nghĩ nếu tôi dịu dàng, nếu tôi kiên nhẫn, nếu tôi không phàn nàn, một ngày nào đó anh sẽ quay đầu lại nhìn tôi, bằng chính ánh mắt mà anh từng nhìn người cũ. Nhưng tôi sai rồi. Thời gian không cảm hóa được một trái tim đã đóng băng, mà chỉ khiến tôi biến dạng vì chính tình yêu của mình. Hôm nay là kỷ niệm 3 năm ngày cưới. Tôi đặt bàn ăn, chuẩn bị món anh thích, sườn nướng kiểu Ý và súp kem nấm. Cả buổi chiều đứng bếp, tay bị bỏng nhẹ mà vẫn mỉm cười. Tôi gọi cho anh 3 lần, anh không nghe. Đến tận tối muộn, tôi nhận được tin nhắn duy nhất, tôi bận. Tôi cười đến ứa nước mắt. Bận với ai? Tôi biết, cô ấy về rồi. Cô gái của anh, người khiến tôi mất cả thanh xuân chạy theo cái bóng. Người mà mỗi đêm tôi phải nhìn anh gọi tên trong mơ. Cô ấy về rồi, rạng rỡ, lộng lẫy, như chưa từng có cuộc chia ly. Còn tôi, đã kết hôn với anh 3 năm, nhưng chưa một lần được anh gọi là vợ trước mặt người khác. Nửa đêm, tôi bước lên lầu, thấy phòng anh vẫn sáng đèn. Tôi khẽ gõ cửa, lòng vẫn còn chút ngốc nghếch hy vọng anh sẽ nhìn tôi với ánh mắt khác đi, dù chỉ một lần. Có việc gì? Anh ngẩng lên, giọng lạnh như băng. Hôm nay, là ngày cưới của chúng ta. Em chỉ muốn, anh ăn với em một bữa thôi. Tôi cố gắng không run giọng. Anh im lặng nhìn tôi vài giây. Rồi quay lại màn hình laptop, tôi không có hứng. Em đi nghỉ đi. Tim tôi như rơi thẳng xuống đáy. Anh không cần phải mắng, không cần phải đuổi, chỉ cần một câu như vậy, cũng đủ giết chết tôi thêm một lần nữa. Tôi đứng đó vài giây, rồi khẽ gật đầu, vậy em đi ngủ trước. Tôi quay lưng, nhưng chưa đến 3 bước thì anh gọi giật, khoan đã. Tim tôi thoát nảy lên. Có lẽ, anh đổi ý. Nhưng không. Anh chỉ nói, lần sau đừng làm mấy chuyện này nữa. Trông rất ngớ ngẩn. Một giây sau, nước mắt tôi trào ra, không kìm được nữa. Tôi gật đầu thật nhanh, chạy về phòng như kẻ trốn tội. Đêm đó, tôi ngồi giữa căn phòng trống, nhìn chiếc váy cưới trắng trong tủ mà tôi chưa từng mặc đúng nghĩa, rồi mở điện thoại, viết một dòng trong ghi chú, 3 năm làm vợ, chưa từng là tình nhân. Đủ rồi.
Tôi quyết định rồi. Đến lúc mình phải tỉnh. Không phải ai yêu nhiều hơn thì thắng. Đôi khi, yêu càng nhiều càng thua thảm. Sáng hôm sau, khi anh chưa thức dậy, tôi đã rời khỏi nhà. Không gào khóc, không chào tạm biệt. Không mang theo gì ngoài một tờ đơn ly hôn đặt trên bàn ăn sáng, nơi mà 3 năm qua chưa từng có hai người ngồi cùng nhau. Ánh nắng sớm lọt qua rèm cửa, len lỏi vào từng kẽ vải, chiếu lên chiếc bàn gỗ cạnh cửa sổ nơi tôi đã đặt tờ đơn ly hôn từ đêm qua, ngay ngắn, gọn gàng, như một thông báo không lời. Anh thức dậy trễ hơn mọi hôm, có lẽ đêm qua thức khuya vì công việc, hoặc vì nhớ người đó. Dù lý do là gì thì chắc chắn cũng không liên quan đến tôi. Đã 3 năm, anh chưa từng có một sáng nào hỏi tôi, em ngủ ngon không? Hay chỉ đơn giản, chào buổi sáng. Tôi không còn ở trong nhà khi anh xuống lầu. Không có bữa sáng, không có mùi cà phê quen thuộc. Chỉ có im lặng, và một tờ giấy trắng lạnh lùng trên bàn. Tờ đơn ly hôn. Anh đứng lặng vài giây, tay vẫn còn cầm điện thoại, định gọi cho trợ lý, nhưng ánh mắt lại bị hút vào hàng chữ nghiêng nghiêng nơi dòng chữ cuối cùng. Tôi đã cố gắng rất nhiều, nhưng có lẽ đến đây là đủ. Dòng chữ không dài, cũng không bi lụy, nhưng lại khiến anh bỗng khựng lại. Anh ngồi xuống ghế, cầm tờ giấy lên, ánh mắt dừng lại thật lâu ở phần chữ ký tên tôi. Người phụ nữ mà anh đã cưới suốt 3 năm, ăn chung mâm nhưng chẳng bao giờ trò chuyện, ngủ chung nhà nhưng chưa từng một lần ôm. Anh nghĩ gì trong khoảnh khắc ấy, tôi không biết. Có thể là ngạc nhiên, có thể là không. Có thể anh cho rằng tôi đang giận dỗi vặt vãnh, hoặc giả anh không quan tâm. 3 năm qua, tôi đã học được một điều, trái tim người đàn ông ấy chưa từng có chỗ cho tôi, nên mọi hành động của tôi đều dư thừa. Tôi rời khỏi căn biệt thự đó, không quay đầu. Trong vali chỉ có vài bộ quần áo, cuốn sổ tay ghi lại những buổi hẹn thưa thớt và một bức ảnh cưới mà tôi giấu kỹ vì tôi biết anh chưa từng một lần nhìn nó bằng ánh mắt yêu thương. Tôi thuê một căn hộ nhỏ gần khu trung tâm, nơi có cửa sổ hướng về phía mặt trời mọc. Mỗi sáng tỉnh dậy, tôi đều cố nhắc mình rằng mình vẫn còn sống. Mình không chết sau cuộc hôn nhân 3 năm, chỉ là mình vừa tự bước ra khỏi một giấc mộng rất dài. Giấc mộng mang tên yêu đơn phương trong hôn nhân. Tôi bắt đầu nhận lại công việc viết lách, điều tôi từng yêu tha thiết trước khi cưới anh. Khi ấy, vì anh không thích phụ nữ quá độc lập, tôi chọn buông bút. Giờ đây, tôi cầm lại bút như cầm lại chính linh hồn mình. Những câu chữ đầu tiên chảy ra từ tim, không trơn tru nhưng thật như vết sẹo được chạm vào sau 3 năm đóng băng. Tôi không viết chuyện ngôn tình nữa. Tôi viết về những người phụ nữ như tôi lặng lẽ, chịu đựng và cuối cùng phải học cách buông bỏ người họ yêu nhất. Mỗi ngày trôi qua, tôi lại cảm thấy dễ thở hơn một chút. Không còn phải chờ tiếng xe anh về, không còn ngồi trước gương chọn váy theo kiểu người khác thích, không còn phải tự nhủ, chỉ cần cố thêm một chút, anh sẽ quay lại nhìn mình. Tôi thôi mặc váy trắng màu anh từng nói là giống người ấy. Tôi thôi để tóc dài kiểu tóc anh từng thích ở cô gái kia. Tôi bắt đầu sống như chính mình. Một tuần sau khi tôi đi, anh mới gọi cho tôi lần đầu. Điện thoại reo trong lúc tôi đang chỉnh sửa bản thảo. Màn hình hiện lên cái tên chồng mà tôi chưa kịp đổi. Tôi nhìn nó rất lâu, rồi tắt. Anh nhắn tin, em đang ở đâu? Tôi không trả lời. 3 năm qua, tôi đã quá quen với cảm giác bị lờ đi. Giờ đến lượt tôi chọn im lặng. Anh gọi thêm 2 lần nữa, rồi thôi. 3 hôm sau, luật sư riêng của anh liên hệ tôi để bàn thủ tục. Tôi gật đầu. Chúng tôi có gì đâu để phân chia. Tài sản tôi không lấy gì cả. Tôi không cần tiền của anh. Tôi chỉ cần lại chính mình. Một tuần sau, tôi đến ký giấy tại văn phòng luật. Luật sư nói anh không đến được vì bận họp, đã ủy quyền. Tôi không bất ngờ. Cả việc kết hôn lẫn ly hôn, anh đều dùng thái độ công việc để giải quyết. Không yêu, nên chẳng có gì phải lưu luyến. Nhưng khi tôi đứng dậy rời khỏi văn phòng, vừa mở cửa thì anh lại xuất hiện. Cao lớn, lạnh lùng, vẫn dáng vẻ ấy, nhưng lần này, ánh mắt anh có một điều gì đó rất lạ, như có một chút hoảng loạn. Em thật sự muốn ly hôn? Anh hỏi, giọng khàn khàn. Tôi gật đầu. Chẳng phải chúng ta chưa từng là vợ chồng đúng nghĩa sao? Anh nhíu mày, như muốn nói điều gì đó nhưng không nói được. Tôi không chờ. Tôi quay lưng bước đi. Phía sau tôi, anh không gọi, không níu. Chỉ là, rất lâu sau, tôi nghe tiếng bước chân đập mạnh lên nền gạch.
rồi im bặt. Tôi không biết cảm giác gì đang dâng lên trong anh. Chỉ biết trong tôi, một cánh cửa vừa khép lại. Dứt khoát. Lần đầu tiên trong 3 năm, tôi không còn là người ở lại. Tối hôm đó, anh đứng trước cửa căn hộ của tôi. Không báo trước, không nhắn tin, chỉ đứng đó trong mưa. Mưa tháng 7 lạnh như kim. Tôi nhìn anh qua lớp kính cửa sổ, lòng trống rỗng. Tôi không mở cửa, anh không gõ. Anh chỉ đứng như vậy gần 1 tiếng, rồi bỏ đi. Tôi đã từng mơ về khoảnh khắc anh sẽ vì tôi mà dầm mưa. Nhưng khi khoảnh khắc ấy đến thật, tôi lại không còn muốn bước ra nữa. Vì trái tim tôi đã tắt từ rất lâu rồi. Từ nhỏ đến lớn, Trịnh Duy chưa bao giờ là người biết thua. Thương trường tôi luyện anh thành một kẻ lý trí đến tàn nhẫn, ai phản bội, ai dối trá, ai không cần thiết, đều bị loại bỏ không chút luyến tiếc. Vậy mà suốt 1 tuần nay, anh không tài nào tập trung vào một bản báo cáo nào. Tờ đơn ly hôn của cô, giọng nói nhẹ nhàng của cô trong văn phòng luật sư và ánh mắt tuyệt nhiên không còn vương chút cảm xúc nào. Tất cả như một cái tát giáng mạnh vào mặt anh, khiến anh bừng tỉnh sau giấc ngủ kéo dài 3 năm. 3 năm trước, anh kết hôn không phải vì yêu, mà vì cô ấy Lam An, người con gái đã đột ngột rời bỏ anh. Bỏ lại một hôn lễ dang dở, bỏ lại anh đang quỳ dưới cơn mưa mà cầu hôn cũng không xong. Trong lúc ngập ngụa trong tổn thương và sĩ diện bị xé toạc, anh gặp cô Lâm Khuê, một người con gái dịu dàng, trầm lặng, đôi mắt sâu thẳm giống hệt Lam An. Anh không yêu cô, nhưng anh cần một người như cô bên cạnh để chứng minh mình vẫn ổn, để lấp đầy khoảng trống. Khi cô nói, nếu anh cần, tôi sẵn sàng cưới. Anh đã gật đầu, lạnh lùng, dứt khoát, không cần suy nghĩ. Với anh khi ấy, hôn nhân không phải là tình yêu, mà là một cuộc thỏa thuận không tiếng nói. Cô dọn về nhà anh, làm tròn vai trò một người vợ không lời oán thán. Mỗi sáng thức dậy trước anh, chuẩn bị bữa ăn. Mỗi tối chờ anh về muộn, dù anh chẳng bao giờ ngồi xuống ăn cùng. Anh nghĩ, người như cô chắc cũng không cần tình yêu. Anh từng tự nhủ, chúng ta như vậy là tốt rồi. Nhưng hóa ra, chỉ mình anh nghĩ thế. Giờ đây, khi cô rời đi, anh mới nhận ra cô ấy đã yêu anh theo cách lặng lẽ nhất, kiên cường nhất và đau lòng nhất. Anh từng nhiều lần thấy cô khóc thầm, nhưng vờ như không thấy. Nhiều lần cô cố gắng kéo anh lại bữa cơm tối, nhưng anh viện cớ bận. Nhiều lần cô chạm vào tay anh, nhưng anh rụt lại như chạm vào gai. Cô yêu anh, còn anh thì yêu người khác, và điều tàn nhẫn nhất anh từng làm là coi tình yêu đó của cô như điều đương nhiên. Bây giờ, anh phát hiện ra, người kia quay về không khiến tim anh rung động nữa. Lam An trở về với nụ cười cũ, giọng nói cũ, nhưng khi đứng trước cô ấy, anh chỉ thấy trống rỗng. Không tức giận, không đau lòng, chỉ là thấy không còn cảm xúc. Nhưng khi nhìn bóng lưng Lâm Khuê bước khỏi văn phòng luật, trái tim anh lại thắt lại không hiểu lý do. Anh bắt đầu nhớ những điều từng bỏ qua, nhớ cách cô xếp áo sơ mi cho anh theo bảng màu sáng, tối. Nhớ giọng nói nhẹ nhàng của cô mỗi sáng, anh mặc áo khoác vào, hôm nay trời lạnh. Nhớ cái cách cô ôm gối nằm ngủ một mình ở rìa giường, không bao giờ dám lấn vào chỗ anh. Nhớ cả lần đầu cô làm bánh nhưng bị bỏng, vẫn cười tươi hỏi, anh thấy có ngon không? Anh chưa từng trả lời. Anh nhớ hết rồi. Một buổi tối, anh lái xe đến căn hộ nơi cô đang sống. Đèn vẫn sáng, bóng người in trên rèm cửa, cô đang viết gì đó. Có thể là tiểu thuyết, có thể là nhật ký, hoặc có thể là một chương mới trong cuộc đời không còn anh nữa. Anh đứng dưới lầu rất lâu, không đủ can đảm gõ cửa. Ngày hôm sau, anh nhận được thiệp mời từ Lam An. Cô sắp kết hôn với người đàn ông cô thực sự yêu. Lam An đến gặp anh, nói, cảm ơn anh đã để tôi ra đi 3 năm trước. Nếu khi đó anh không buông tay, tôi đã không dám sống cuộc đời của riêng mình. Trịnh Duy nhìn cô, cười gượng. Hóa ra, người anh giữ lại bằng cả trái tim, lại là người muốn rời đi. Còn người rời đi không nói một lời, lại chính là người từng yêu anh nhất. Chớ trêu thay, thứ anh muốn giữ cuối cùng, lại chẳng còn nữa. Anh gọi cho cô, Lâm Khuê, nhưng cô không nghe. Anh gửi tin nhắn, anh muốn gặp em. Cô chỉ nhắn lại một dòng, không cần đâu, giờ em sống tốt. Lần đầu tiên, anh thấy một tin nhắn có thể khiến tim đau đến thế. Ngày hôm sau, anh đến công ty cô đang cộng tác một nhà xuất bản nhỏ.
Cô đang ngồi giữa một buổi workshop về phụ nữ và sự độc lập. Anh ngồi phía xa, không dám bước vào. Cô ấy đứng trên sân khấu, ánh mắt tỏa sáng, giọng nói trầm ấm, có những cuộc hôn nhân không được xây bằng tình yêu. Nhưng điều đó không có nghĩa ta không xứng đáng để được yêu thật lòng. Nếu một cánh cửa không mở ra vì bạn, hãy bước đi và tìm cánh cửa khác. Bạn không cần phải gõ mãi vào một nơi không thuộc về mình. Trịnh Duy ngồi đó, tim như bị ai bóp nghẹt. Cô ấy không nhìn thấy anh. Hoặc có thể, đã nhìn thấy, nhưng không còn muốn nhìn nữa. Kết thúc buổi workshop, anh đứng chờ ở sảnh. Cô bước ra, đi cùng một đồng nghiệp nam, cả hai nói chuyện rất vui vẻ. Khi thấy anh, cô sững người một chút, nhưng rồi lập tức quay đi như không quen. Anh bước đến, chặn đường. Chúng ta nói chuyện một lát được không? Anh hỏi, giọng không còn lạnh lùng như trước. Cô nhìn anh, bình tĩnh như nhìn một người xa lạ, giữa chúng ta, còn chuyện gì để nói sao? Anh xin lỗi. Anh nói, lần đầu tiên trong đời cảm thấy nhỏ bé trước một người phụ nữ. Em không cần lời xin lỗi, cô đáp, nhẹ nhàng mà sắc như dao. Em cần một người biết trân trọng, khi em còn ở đó. Cô bước đi, không ngoảnh lại. Còn anh, đứng giữa sảnh đông người, lần đầu hiểu cảm giác một người đàn ông đánh mất cả thế giới, trong im lặng. Tôi không nghĩ mình sẽ gặp lại Trịnh Duy nhanh như vậy. Thật ra, tôi đã hy vọng sẽ không bao giờ phải đối diện với anh nữa, người đàn ông từng là cả thế giới của tôi. Nhưng cũng là người đã khiến tôi tan vỡ đến mức phải học cách tồn tại lại từ đầu, như một đứa trẻ. Nhưng anh xuất hiện, như thể định mệnh cố tình bày trò, bắt tôi phải đối mặt. Tôi không né tránh, tôi chỉ không còn quan tâm. Kể từ sau khi rời đi, tôi bắt đầu sống một cuộc đời rất khác. Không còn giật mình mỗi đêm vì tiếng mở cửa, không còn nhìn đồng hồ chờ anh về, không còn tập tành làm những món anh thích rồi ăn một mình trong nước mắt. Giờ đây, tôi dậy sớm mỗi ngày, pha cà phê cho chính mình, nghe nhạc nhẹ, viết truyện ngắn, đi dạo trong công viên. Có những đêm nằm một mình, tôi vẫn bật khóc, không phải vì còn yêu, mà vì tiếc bản thân đã từng dốc cạn lòng cho một người không hề đưa tay đón lấy. Tôi không muốn trả thù, tôi chỉ muốn sống tử tế với chính mình. Khi anh đến tìm tôi ở buổi hội thảo, tôi đã nghĩ có lẽ anh muốn thanh minh, hoặc tệ hơn, là muốn tôi quay về như thể 3 năm qua chỉ là một giai đoạn sai lầm tạm thời của anh. Nhưng tôi không còn là tôi của 3 năm trước nữa. Người phụ nữ từng ngồi chờ anh bên bàn ăn nguội lạnh, từng bật khóc khi thấy anh mỉm cười với tin nhắn của người cũ. Từng nghĩ chỉ cần cố gắng thêm một chút nữa là có thể có được trái tim anh, cô ấy đã chết rồi. Tôi bây giờ chỉ đơn giản là một Lâm Khuê biết mỉm cười với nỗi đau. Tôi nhớ lúc anh đứng chờ tôi ở sảnh, dáng vẻ không còn kiêu ngạo như ngày xưa. Khi anh hỏi tôi, chúng ta có thể nói chuyện một lát không, tim tôi khẽ nhói. Không phải vì còn tình cảm, mà vì tôi từng khao khát điều đó biết bao. Nhưng giờ đây, điều đó đến quá muộn, và tôi không còn muốn nữa. Giữa chúng ta, còn chuyện gì để nói sao, tôi hỏi lại. Không phải vì muốn tỏ ra cao ngạo, mà vì thật lòng tôi không nghĩ mình còn gì để nói với anh nữa. Tôi đã dùng 3 năm để đợi một ánh nhìn từ anh, một cái nắm tay, một lời hỏi han. Nhưng 3 năm ấy, anh chưa từng cho. Bây giờ, tôi không còn sức để đợi nữa. Anh nhìn tôi rất lâu, ánh mắt có gì đó hoang mang và khổ sở. Rồi anh nói, anh xin lỗi. Tôi đã nghĩ nếu 3 năm trước anh nói câu đó, tôi sẽ tha thứ, sẽ mềm lòng, sẽ nghĩ rằng chỉ cần anh biết lỗi là đủ. Nhưng lúc ấy, tôi chỉ thấy trống rỗng. Câu anh xin lỗi của anh đến muộn hơn cả mùa đông năm ngoái, mùa đông mà tôi bị cảm lạnh nằm một mình, gọi điện cho anh 3 cuộc không bắt máy, nhắn một tin cũng không trả lời. Đó là lần đầu tiên tôi nhận ra, tôi không quan trọng. Em không cần lời xin lỗi, tôi nói, giọng tôi rất nhẹ, nhưng từng chữ như đâm vào tim chính mình. Em cần một người biết trân trọng, khi em còn ở đó. Và tôi quay đi, không một lần ngoảnh lại. Tối đó, tôi về căn hộ nhỏ của mình, đốt nến thơm, bật nhạc ra, nằm đọc bản thảo mới được gửi đến. Nhưng trong lòng có điều gì đó vẫn trộn rộn, không phải vì anh, mà vì tôi biết, sự gặp lại này sẽ không kết thúc ở đây. Trực giác của một người phụ nữ từng yêu một người đàn ông sâu đậm đến tận xương tủy không sai được. Và đúng như vậy, anh bắt đầu tìm tôi. Đầu tiên là gửi hoa, mỗi ngày một bó, đủ màu, đủ kiểu, đặt trước cửa nhà tôi kèm lời nhắn, anh xin lỗi.
có thể bắt đầu lại không? Tôi không trả lời, tôi cũng không vứt hoa đi. Tôi đem chúng tặng cho hàng xóm, cho người già trong công viên, cho cô bé bán vé số ở đầu đường. Thứ tôi từng thèm khát một cách tuyệt vọng, giờ chỉ là thứ dư thừa mà tôi không cần nữa. Rồi anh gọi, không một, mà là 10 lần mỗi ngày. Khi tôi không nghe, anh nhắn tin. Tin nhắn dài, kể rằng anh nhớ tôi, rằng anh đã đọc từng cuốn sách tôi viết, rằng anh chưa bao giờ để ý đến cách tôi lặng lẽ tồn tại bên anh, rằng anh ngu ngốc, rằng bây giờ anh biết thì đã muộn. Đúng, rất muộn rồi. Nhưng điều khiến tôi đau nhất không phải là sự muộn màng của anh, mà là việc tôi nhận ra mình thực sự đã thôi yêu anh. Trái tim tôi, thứ từng quặn lên vì một cái nhíu mày của anh, giờ lại bình thản trước cả một cơn giông do anh tạo ra. Anh đến trước cửa nhà tôi lần nữa, lần này là dưới trời nắng, không có mưa để biện hộ cho sự bi lụy. Tôi mở cửa, bước ra, nhìn thẳng vào mắt anh. Em có thể cho anh một cơ hội không? Anh hỏi, lần đầu tiên trong giọng nói ấy có sự van nài. Tôi nghiêng đầu, hỏi lại, cơ hội để làm gì? Để anh bù đắp, để anh yêu em thật lòng lần này. Tôi bật cười, một nụ cười rất nhẹ, không giễu cợt, không cay đắng, chỉ là mỏi mệt. Trịnh Duy, người ta chỉ cần bù đắp khi lỡ làm đổ một ly nước, chứ không phải khi dẫm nát trái tim người khác rồi mới quay lại hỏi em còn tim không để yêu tiếp. Anh quên mất rồi sao? Em đã từng là một con người. Anh im lặng, không còn lời nào. Tôi nhìn anh rất lâu, rồi khẽ nói, em không hận anh, nhưng cũng không cần anh nữa. Và tôi quay lưng, không đau, không run, không lệ. Vì tôi đã học cách tự thương mình. Ngày Lâm Khuê rời đi, Trịnh Duy không ngờ là sự rời đi mãi mãi. Anh từng nghĩ cô chỉ giận, rồi sẽ trở về. Chẳng phải suốt 3 năm qua, dù anh có vô tâm đến mấy, lạnh nhạt thế nào, cô vẫn ở lại đó, như một chiếc bóng thủy tinh, mong manh, trong suốt và dễ vỡ. Nhưng lần này, cô không còn là bóng. Cô đã biến thành gió, và không khí thì chẳng ai níu giữ được. Anh cố tiếp cận cô bằng những cách thô sơ nhất mà anh biết, gọi điện, nhắn tin, gửi hoa, đợi trước cửa. Nhưng tất cả đều vô ích, không còn Lâm Khuê yếu mềm sẵn sàng tha thứ. Cô giờ đây là một người phụ nữ biết rõ giá trị bản thân, biết đâu là điểm kết thúc của sự cam chịu, và đâu là nơi bắt đầu của một cuộc đời không cần tình yêu bố thí. Trịnh Duy bắt đầu theo dõi từng bài viết mới của cô trên tạp chí. Cô đang viết một series truyện ngắn tên là Phụ nữ tự cứu. Những nhân vật trong truyện của cô là phiên bản khác nhau của chính cô, một người vợ bị phản bội nhưng không chọn trả thù, một cô gái bị lừa dối nhưng vẫn tha thiết sống tử tế, một người mẹ đơn thân nuôi con bằng nội lực mềm mại mà kiên cường. Cô không oán hận, không chửi rủa, cũng không bôi xấu đàn ông. Cô chỉ viết ra nỗi đau, thật, đủ, và không cần biện minh. Trịnh Duy mỗi đêm đều đọc từng chữ. Trong sự im lặng của căn biệt thự quá rộng, anh mới phát hiện ra chính mình cũng là một nhân vật phản diện trong những câu chuyện ấy. Không cần gọi tên, nhưng từng câu, từng đoạn, từng hình ảnh lạnh lùng quen thuộc như đang tự phản chiếu anh. Trong lúc đó, Lâm Khuê lại đang bước vào một chương mới nhẹ nhàng mà đẹp đẽ, một mối quan hệ bắt đầu từ sự dịu dàng, không ép buộc. Người đó tên là Lục Tấn, một biên tập viên kỳ cựu của nhà xuất bản. Anh lớn hơn cô 3 tuổi, trầm tính, cẩn trọng và có nụ cười ấm áp đúng kiểu, chữa lành. Họ quen nhau trong một buổi hiệu đính bản thảo. Anh chỉnh cô từng lỗi chính tả, nhưng lại chưa bao giờ chỉnh cách cô nghĩ, cô sống, cô viết. Một lần, khi bản thảo của cô bị khách hàng từ chối vì quá buồn, quá tiêu cực, Lục Tấn chỉ nhìn cô và nói, cứ viết đi. Cái gì thật thì sẽ sống lâu. Câu nói ấy đã khiến cô im lặng suốt vài phút. Vì 3 năm trước, cô từng đưa bản thảo cho Trịnh Duy đọc, anh chỉ buông một câu, thị trường không cần mấy thứ sướt mướt thế này. Bây giờ, khi gặp Lục Tấn, cô mới hiểu, hóa ra, yêu thương không ồn ào, không cần cứu rỗi, chỉ cần ai đó lặng lẽ tin vào mình là đủ. Lâm Khuê không vội vàng mở lòng, nhưng cũng không phủ nhận, trái tim cô dần ấm lại. Cô và Lục Tấn thường đi dạo sau giờ làm, cùng ăn mì cay trong một quán nhỏ, cùng nói về sách, về mèo hoang, về những điều nhỏ xíu mà trước đây cô từng giấu vào tim vì nghĩ chẳng ai quan tâm. Một ngày nọ, khi cô vô tình nhắc đến chồng cũ, Lục Tấn chỉ im lặng lắng nghe, không phán xét, không chen lời.
Đợi cô nói xong, anh đưa cho cô một chiếc khăn giấy và hỏi, em muốn anh ấy quay lại không? Cô lắc đầu, không do dự, không phải vì em ghét anh ấy, mà vì em không còn là em của khi xưa nữa. Trịnh Duy biết về sự xuất hiện của Lục Tấn qua một tấm hình cô bạn cùng nhà đăng trên mạng. Cô và Lục Tấn ngồi cạnh nhau ở quán cà phê, cười rất nhẹ, ánh nắng chiếu nghiêng lên má cô, gò má hơi hồng lên như thiếu nữ lần đầu biết rung động. Nhìn tấm ảnh đó, anh có cảm giác mình vừa lạc mất điều gì quan trọng nhất trong đời. Hôm đó, anh uống rượu một mình, đến say khướt, nhưng vẫn không gọi cho cô. Vì anh hiểu, mình chẳng còn tư cách gì để gọi nữa. Anh bắt đầu làm việc như điên. Có lúc, trợ lý của anh còn thắc mắc, tổng giám đốc, anh không cần nghỉ sao? Nhưng ai biết được, làm việc là cách duy nhất anh không nghĩ đến cô. Anh ký hợp đồng lớn, thắng các cuộc đấu thầu, được báo chí gọi là doanh nhân trẻ tiêu biểu. Nhưng khi về nhà, trong chiếc biệt thự vẫn vắng tiếng người ấy, anh mới hiểu, tất cả danh vọng, tiền tài, quyền lực ấy chẳng đổi lại nổi một bữa cơm tối có người chờ. Còn cô, đã thôi chờ rồi. Một ngày tháng 10, trời se lạnh, Lâm Khuê nhận được một bưu phẩm chuyển phát nhanh, không có người gửi. Cô mở ra là một bản thảo in đẹp, trang bìa ghi, thư cho người từng yêu tôi bằng cả trái tim. Trong tập bản thảo là hàng trăm trang viết tay chữ của Trịnh Duy. Anh viết lại toàn bộ câu chuyện giữa họ, từ ngày đầu gặp nhau, đến ngày cô rời đi. Anh không giấu giếm sự vô tâm, không tự bào chữa, không đổ lỗi. Anh chỉ viết đúng như sự thật, rằng anh đã từng lạnh lùng thế nào, cô đã từng kiên cường ra sao, và giờ đây, cô đang sống cuộc đời anh không xứng đi cùng. Cuối tập bản thảo, anh viết, Khuê, nếu một ngày nào đó em đọc được những dòng này, anh chỉ mong em biết, anh từng có một người vợ tuyệt vời, nhưng lại không biết cách làm chồng. Anh không xin em quay lại, anh chỉ xin em đừng quên rằng em từng là ánh sáng trong đời một người đàn ông ngu ngốc như anh. Lâm Khuê gập tập bản thảo lại, im lặng rất lâu. Cô không khóc, cũng không cười, cô chỉ ngẩng đầu nhìn lên trời, nơi có tia nắng đang rọi qua cửa sổ, khẽ nói trong lòng, cảm ơn anh, vì cuối cùng cũng học được cách yêu. Nhưng tiếc là, em thì đã học được cách sống mà không cần tình yêu của anh. Lâm Khuê không trả lời tập bản thảo đó. Cô không nhắn tin, không gọi điện, không đến tìm anh. Nhưng mỗi đêm trước khi ngủ, cô lại đặt nó ở đầu giường, ngón tay vô thức vuốt nhẹ mép giấy như thể đang vỗ về một giấc mơ từng bị chối bỏ. Dù không nói ra, nhưng trong lòng cô biết, chỉ có người từng đau rất nhiều mới có thể viết ra những dòng chữ chân thật đến thế. Cô không phải không xúc động, cô chỉ không cho phép bản thân yếu lòng thêm một lần nữa. Tình cảm giữa cô và Lục Tấn cũng đang thay đổi, nhẹ nhàng như một tách trà nóng giữa mùa đông. Anh không thúc ép, không hỏi han quá nhiều, không xen vào quá khứ của cô. Nhưng mỗi lúc cô mệt, anh đều có mặt. Khi cô viết kịch bản cho một tiểu phẩm truyền hình mới, anh sẵn sàng ngồi đọc từng đoạn, chỉnh sửa từng câu. Có lần cô nói đùa, anh làm vậy không sợ người ta nói anh có tình cảm với tác giả à? Lục Tấn chỉ cười, rất dịu dàng, trả lời, sợ chứ. Nhưng anh sợ hơn là không thể giúp em. Chính sự dịu dàng ấy khiến trái tim Lâm Khuê dần rung động. Không rực lửa như thời trẻ, không điên cuồng như 3 năm trước, mà chỉ đơn giản là một cảm giác an toàn, được lắng nghe và tôn trọng. Nhưng trong sâu thẳm, cô vẫn giữ một khoảng cách. Không phải vì còn yêu Trịnh Duy, mà vì nỗi đau cũ vẫn là một vết sẹo chưa kịp liền miệng. Rồi một buổi chiều thứ Bảy, bầu trời trong xanh như chưa từng biết đến giông bão, biến cố bất ngờ kéo đến. Một tài khoản mạng xã hội ẩn danh đăng tải bài viết dài với tiêu đề Chân dung thật của Lâm Khuê, kẻ đào mỏ giật chồng đại gia. Trong bài là những hình ảnh cắt ghép cô đi cùng Trịnh Duy ở sự kiện 3 năm trước, đoạn chat bị chỉnh sửa. Lời cáo buộc rằng cô cưới Trịnh Duy chỉ vì tiền, vì danh tiếng, và chính cô mới là lý do khiến cuộc hôn nhân với Lam An tan vỡ. Bài viết lan truyền như virus. Trong vài giờ, hàng loạt bình luận tiêu cực xuất hiện. Có người gọi cô là trà xanh trá hình, có người chửi cô lên giường đổi tiền, có người nhắn thẳng vào tin nhắn riêng, đúng là thứ đàn bà không biết xấu hổ. Điều đau đớn nhất là, những người từng gọi cô là tác giả nữ truyền cảm hứng, giờ lại quay lưng, đòi tẩy chay. Nhà xuất bản bị áp lực, kênh truyền hình vừa mới đặt kịch bản mới của cô cũng xin rút lại. Bạn bè dè chừng, không ai dám lên tiếng công khai.
Cô một lần nữa bị đẩy vào vòng xoáy của những lời vu khống và phán xét mà mình không gây ra. Lâm Khuê nhìn màn hình điện thoại, thấy một thế giới từng mở ra với cô, giờ đóng sầm lại chỉ bằng một cú click chuột. Cô cười gượng, rồi tắt điện thoại. Rồi im lặng suốt 2 ngày. Không một giọt nước mắt. Chỉ là trống rỗng. Ngày thứ 3 sau biến cố, cô đến nhà xuất bản, nộp đơn xin tạm nghỉ. Lục Tấn đứng đợi cô trước cửa, ánh mắt lo lắng. Anh đưa cho cô một tách trà nóng, không hỏi gì, chỉ lặng lẽ ngồi cạnh. Một lúc sau, anh mới nói khẽ, anh biết em không cần ai bảo vệ. Nhưng nếu em cho phép, anh muốn đi bên cạnh em, không phải để che chắn, mà để khi em cần quay lại, sẽ thấy vẫn có một người ở đó. Cô nhìn anh rất lâu, rồi nói, em từng nghĩ em có thể chịu được mọi thứ. Nhưng bây giờ, em mệt thật rồi, Tấn ạ. Lần đầu tiên, cô ngả đầu vào vai một người đàn ông khác không phải để dựa dẫm, mà để nghỉ ngơi. Nhưng chuyện chưa dừng lại ở đó. Chiều hôm ấy, khi cô trở về căn hộ, thì thấy trước cửa có một người đàn ông quen thuộc đang đứng đợi Trịnh Duy. Anh mặc áo sơ mi trắng, gương mặt gầy đi thấy rõ, hai mắt trũng sâu vì mất ngủ. Không giống hình ảnh doanh nhân lạnh lùng như mọi người vẫn tưởng, anh giờ đây chỉ là một người đàn ông khốn khổ đứng trước cửa trái tim người cũ. Là anh thuê người bôi nhọ em à? Cô hỏi thẳng, không vòng vo. Anh lắc đầu ngay, giọng run rẩy, không, anh không bao giờ làm thế. Anh đã nhờ người điều tra. Là một nhóm truyền thông muốn bôi nhọ nhà xuất bản để gây áp lực với Lục Tấn vì anh ấy từ chối hợp tác quảng cáo sản phẩm. Cô khựng lại, không ngờ lại liên quan đến Lục Tấn. Trịnh Duy tiến một bước, ánh mắt nặng trĩu, anh biết mình không còn tư cách để xen vào. Nhưng nếu em cần, anh có thể giúp, bảo vệ em. Cô bật cười, tiếng cười nhẹ như gió thoảng, anh muốn bảo vệ người mà anh từng nhốt trong cuộc hôn nhân không có tình yêu suốt 3 năm ư? Trịnh Duy, anh muộn rồi. Anh cúi đầu, không phản bác. Lúc em cần một cái ô, anh dúi em vào mưa. Bây giờ trời tạnh, anh đưa ô ra, em còn cần nữa sao? Anh ngước lên, đôi mắt đỏ hoe, vậy nếu anh không đưa ô, mà chỉ đi bên cạnh, không nói gì, không làm gì, chỉ cần được thấy em còn sống tốt, còn thở, còn viết, được không? Cô im lặng. Anh không đợi câu trả lời, chỉ cúi đầu chào, rồi lặng lẽ bước đi, không ép buộc, không níu kéo. Chỉ để lại một sự đau lòng rất nhẹ, như một cơn gió thổi qua, không đủ lạnh để đóng băng, nhưng đủ để khiến tim người khác co lại. Đêm đó, Lâm Khuê ngồi viết lại, không phải để thanh minh, mà là để kể. Kể lại cuộc đời của một người phụ nữ từng yêu, từng dại, từng tan vỡ, và đang học cách đứng lên mà không cần ai nâng dậy. Cô đặt tên cho bài viết là Người cũ, nếu có hối hận, xin hãy im lặng. Bài viết đăng lên, trong vòng 24 giờ, có hơn nửa triệu lượt chia sẻ. Lần đầu tiên, mạng xã hội đứng về phía cô, những người từng im lặng nay lên tiếng. Những độc giả từng yêu thương cô quay lại, bảo vệ cô khỏi bùn đất lời đồn. Nhưng cô biết, không ai giúp được ai mãi mãi. Nếu bản thân không đứng vững, thì mọi sự bên ngoài cũng chỉ là mây trôi. Lâm Khuê ngồi trước màn hình máy tính, đôi mắt nhìn chân chân vào bài viết đang được lan truyền với tốc độ chóng mặt. Từng dòng, từng chữ cô viết ra giờ đây như một chiếc gương chiếu lại chính mình. Không biện minh, không oán hận, không gọi tên ai cả, nhưng từng đoạn như một cái tát vỗ thẳng vào mặt những kẻ từng nghi ngờ, dè bỉu, chà đạp lòng tự trọng của cô. Đặc biệt là người đàn ông từng nằm cạnh cô suốt 3 năm trời, nhưng trái tim lại lạnh giá như băng tuyết. Kể từ khi bài viết Người cũ, nếu có hối hận, xin hãy im lặng được đăng tải, những lời động viên, cảm thông bắt đầu xuất hiện. Những người từng quay lưng, giờ gửi lời xin lỗi. Những nhãn hàng từng hủy hợp đồng, gọi điện xin nối lại hợp tác. Nhưng cô vẫn im lặng. Không vì kiêu ngạo, mà vì cô đã hiểu, tiếng vỗ tay của đám đông không thể là nguồn cội cho sự tự tin của chính mình. Cô đã học cách đứng lên không cần cổ vũ. Hôm đó, khi đang ở quán cà phê Hiệu Sách, nơi cô và Lục Tấn hay ghé, thì điện thoại rung lên. Là tin nhắn từ Lục Tấn. Tối nay rảnh không? Anh muốn dẫn em đến một nơi. Cô trả lời. Được, nhưng phải là nơi không có thị phi, không có người quen, không có ánh nhìn thương hại. Lục Tấn nhắn lại bằng một biểu tượng mặt cười đơn giản. Tối đó,
Anh dẫn cô đến một sân bóng nhỏ ở ngoại ô, nơi chỉ có trẻ con và những ông chú trung niên đang đá bóng bằng tất cả sự nghiệp dư trong máu. Anh mua cho cô một hộp sữa đậu nành, rồi kéo cô ngồi trên hàng ghế đá. Cô nhìn anh, nghiêng đầu, nơi này là nơi lãng mạn anh nói sao? Anh cười, không lãng mạn, nhưng là nơi anh thấy dễ thở nhất. Vì sao? Vì chẳng ai biết em là ai ở đây cả. Em không phải người bị đồn thổi, không phải nhà văn, cũng không phải kẻ bị gọi là thế thân. Em chỉ là một cô gái uống sữa đậu nành, ngồi bên cạnh một anh chàng hơi ngốc đang tìm cách khiến em vui. Cô khựng lại, rồi bật cười. Nụ cười lần đầu không gượng gạo sau nhiều ngày căng thẳng. Cô quay sang nhìn anh, khẽ nói, Tấn, anh là người tốt. Anh ngước nhìn cô, mắt anh ánh lên sự điềm đạm, anh không muốn là người tốt, anh muốn là người em chọn. Lời nói đơn giản, không khoa trương, nhưng tim cô lại lỡ một nhịp. Cô không trả lời, chỉ cúi mặt, uống tiếp sữa đậu nành, nhưng trái tim lại rung lên như có một tiếng chuông nhỏ vang trong lồng ngực. Không ầm ĩ, nhưng đủ để cô biết mình đang sống, đang hồi sinh. Trong khi đó, Trịnh Duy vẫn đang âm thầm theo dõi cô. Anh không còn đến gặp, không còn gọi điện, không nhắn tin. Nhưng ngày nào anh cũng đọc bài viết của cô, dõi theo từng hoạt động trên trang cá nhân và âm thầm làm những điều cô không hề hay biết. Anh đã thuê người điều tra toàn bộ tổ chức truyền thông đứng sau vụ bôi nhọ cô. Dù đã được giải thích rằng mục tiêu là gây sức ép với nhà xuất bản, nhưng anh biết rõ nếu không có quá khứ của họ, nếu anh không từng là người khiến cô bị hiểu lầm, thì Lâm Khuê đã không phải hứng chịu trận bão lớn đến thế. Anh im lặng chịu trách nhiệm theo cách của mình, không ồn ào, không giành lại, chỉ là lặng lẽ dọn dẹp con đường phía sau cô. Anh dùng các mối quan hệ để dập vụ scandal, trả lại sự trong sạch cho cô mà không để tên mình liên quan. Anh đứng sau màn, để một lần trong đời, mình không còn là trung tâm, mà chỉ là một vai phụ trong câu chuyện của người anh từng làm tổn thương. Từng ngày, Trịnh Duy tự hỏi, nếu 3 năm trước, anh có thể học được cách lắng nghe, cách yêu thương, cách nhường nhịn, thì có lẽ, giờ này người ngồi cạnh cô ở sân bóng, cầm hộp sữa đậu nành, là anh, chứ không phải Lục Tấn. Nhưng cuộc đời không có giá như. Một tuần sau, Lâm Khuê nhận được thư mời từ một trường đại học danh tiếng, mời cô đến nói chuyện với sinh viên về đề tài phụ nữ viết lại chính mình. Cô do dự. Trước kia, cô từng từ chối rất nhiều lời mời vì cảm thấy chưa đủ bản lĩnh để đứng trước đám đông kể về cuộc đời đầy vết sẹo của mình. Nhưng lần này, cô gật đầu. Trong buổi nói chuyện, cô không đọc diễn văn, cô chỉ kể. Kể về một cô gái trẻ từng nghĩ tình yêu có thể cứu rỗi tất cả, từng hy sinh đến mức đánh mất bản thân, từng bị tổn thương đến không còn muốn yêu ai. Rồi kể về hành trình đứng dậy, học cách yêu lại chính mình, học cách phân biệt giữa được yêu và bị thương hại. Phòng hội trường yên lặng, có người khóc, có người ghi chép, có người nhìn cô bằng ánh mắt ngưỡng mộ mà cô chưa từng nghĩ sẽ nhận được. Cuối buổi, khi mọi người đã rời đi, Lục Tấn bước đến, trên tay cầm bó hoa nhỏ. Không phải hồng đỏ rực rỡ như Trịnh Duy từng tặng cô ngày cưới, mà là một bó hoa cúc dại, giản dị, mềm mại, giống như anh. Anh chưa từng nghĩ sẽ yêu một người nổi tiếng. Anh nói, nửa đùa, nửa thật. Cô ngước mắt nhìn anh, lần đầu tiên chủ động hỏi, vì sao lại chọn em? Trong khi anh biết em từng đổ vỡ, từng đau đớn, từng là bóng của một người đàn ông khác. Anh khẽ thở dài, rồi đáp, vì chính những điều đó mới khiến em thật. Em không hoàn hảo, nhưng em chân thành. Và anh cần một người thật sự, chứ không phải một bức tượng thạch cao đẹp đẽ nhưng rỗng tuếch. Cô lặng đi một lúc, rồi hỏi, nếu em không thể mở lòng ngay được thì sao? Anh đợi. 1 năm. Anh đợi. 10 năm. Anh cười, dịu dàng, anh không tính bằng năm. Anh tính bằng trái tim em. Khi nào em thật sự muốn, lúc đó là lúc đúng. Cô cúi đầu. Lần đầu tiên sau bao nhiêu năm, Lâm Khuê thấy mình được lựa chọn. Không phải bị giành giật, không phải bị kiểm soát, không phải là cái bóng của ai, không phải là người bị yêu vì giống một người khác. Mà là chính cô. Là chính cô, một người phụ nữ mang đầy vết thương, nhưng vẫn đẹp, vẫn mạnh mẽ, vẫn xứng đáng được yêu. Gió đầu đông tràn về Hà Nội mang theo hơi lạnh tê tái, chạm vào da thịt cũng khiến con người ta run lên từng đợt. Nhưng với Lâm Khuê lúc này, không khí trong lòng còn lạnh hơn cả ngoài trời.
Một cú điện thoại bất ngờ từ bác sĩ riêng của bà Trịnh, mẹ Trịnh Duy, đã kéo cô trở về một quá khứ mà cô cứ ngỡ mình đã bỏ lại phía sau. Cô Lâm, xin lỗi đã làm phiền, nhưng bà Trịnh muốn gặp cô. Tình trạng của bà ấy không tốt, bà ấy nói nếu lần này không gặp, e là sẽ không còn cơ hội nữa. Một câu nói tưởng như bình thường nhưng lại như một chiếc móc sắt găm vào tim Lâm Khuê. Cô im lặng rất lâu, rồi khẽ đáp, tôi sẽ đến. Dù biết rõ rằng, không còn quan hệ vợ chồng, cũng không còn ràng buộc nào giữa cô và gia đình Trịnh Duy. Nhưng với người phụ nữ từng gọi cô là con dâu suốt 3 năm, trong lòng cô vẫn mang một thứ tình cảm khó gọi tên. Bệnh viện quốc tế nằm trên con phố nhỏ vắng người. Lâm Khuê đi vào với bước chân chậm rãi. Tay cô nắm chặt chai nước nóng trong túi, hơi ấm từ lòng bàn tay chẳng đủ xua đi sự bối rối trong lòng. Cánh cửa phòng bệnh bật mở, Trịnh Duy đứng dậy. Anh gầy hơn trước nhiều, đôi mắt thâm quầng, râu ria không còn cạo kỹ như thường lệ. Khi thấy cô, anh lặng người trong vài giây. Cô không hỏi han, chỉ gật đầu nhẹ rồi đi thẳng vào trong. Bà Trịnh nằm trên giường bệnh, vẻ ngoài già đi hẳn. Nhưng khi thấy cô, bà lại nở nụ cười yếu ớt, con vẫn như xưa, xinh và bình tĩnh. Lâm Khuê kéo ghế ngồi xuống, giọng nhẹ như gió thoảng, cháu tưởng, bác không muốn nhìn mặt cháu nữa. Bà Trịnh khẽ cười, ho khan một tràng rồi nói, bác từng trách con, từng nghĩ con là người không biết điều. Nhưng sau khi con rời đi, bác mới hiểu, con đã chịu đựng nhiều đến thế nào. Giọng bà run run, giống như đang thú nhận một tội lỗi xưa cũ. Thật ra, ngày đó bác biết Duy vẫn chưa quên Lam An, nhưng bác nghĩ rồi thời gian sẽ khiến nó thay đổi. Bác không ngờ nó lại quá cố chấp. Lâm Khuê cúi đầu. Bà Trịnh đưa tay run run nắm lấy tay cô, ánh mắt lấp lánh nước, nếu có thể, bác chỉ muốn xin lỗi con. Bác cũng không dám mong con quay lại, chỉ mong con đừng hận bác. Cô siết chặt bàn tay bà, khẽ nói, cháu chưa từng hận bác. Cháu chỉ tự hận chính mình, vì đã cố chấp yêu một người quá lâu. Phía sau, Trịnh Duy quay mặt đi. Anh đã từng chứng kiến hàng ngàn cuộc đàm phán, từng thắng bao nhiêu thương vụ lớn nhỏ, nhưng lúc này đây, chỉ một lời của mẹ và một câu nói của Lâm Khuê lại khiến anh cảm thấy mình là kẻ thất bại nhất thế gian. Trên đường về, Trịnh Duy ngỏ lời chở cô về. Cô định từ chối, nhưng lại thấy trời mưa, không tiện bắt xe nên đành gật đầu. Trên xe, cả hai im lặng. Một lúc lâu sau, anh mới lên tiếng, mẹ anh, không còn nhiều thời gian. Cô quay sang nhìn anh, ánh mắt không còn oán giận, chỉ là một chút buồn nhàn nhạt, tôi biết, tôi sẽ thường xuyên đến thăm bác. Cảm ơn em. Một câu cảm ơn, thốt ra khàn khàn như kẻ cầu xin. Cô không đáp, quay mặt nhìn ra ngoài cửa sổ. Hàng cây ướt mưa, phản chiếu trong mắt cô, mờ mịt như cả quãng thời gian 3 năm chung sống với anh. Tối hôm đó, khi về đến nhà, cô mở điện thoại lên thấy hàng loạt tin nhắn từ Lục Tấn. Anh đến đón em, nhưng bảo vệ nói em đã về. Em đi đâu cả ngày nay vậy? Anh lo. Em ổn chứ? Nếu mệt, đừng cố tỏ ra mạnh mẽ. Lâm Khuê đọc từng tin nhắn, lòng bỗng trào lên một cảm giác ấm áp. Cô vội nhắn lại. Em xin lỗi. Hôm nay mẹ Trịnh Duy nhập viện, em đến thăm. Em không có ý giấu, chỉ là không biết nên nói sao. Tin nhắn gửi đi chưa đầy 1 phút, Lục Tấn đã gọi lại. Em ra ban công đi, anh đang dưới nhà. Cô kinh ngạc. Chạy ra ban công thì thấy Lục Tấn đang đứng dưới mưa, tay cầm chiếc ô lớn, ngước nhìn lên. Cô chưa kịp nói gì, anh đã cười, anh mang cho em bún bò Huế, không cay. Em thích ăn khi buồn mà, nhớ không? Cô mím môi cười. Xuống mở cửa, thấy hộp bún thơm phức trong túi giấy, mà sống mũi cay cay. Hai người ngồi ăn cùng nhau. Lục Tấn không hỏi gì về Trịnh Duy, chỉ nhẹ nhàng nói, anh không sợ người cũ của em giỏi, giàu, hay có quá khứ với em. Anh chỉ sợ, em không dám cho hiện tại một cơ hội. Lâm Khuê lặng người. Cô biết rõ Lục Tấn đang đặt tất cả chân thành của mình trước mặt cô. Không so đo, không ép buộc, chỉ chờ cô quyết định. Còn Trịnh Duy, người đàn ông từng làm cô tổn thương sâu sắc, giờ đang dần thức tỉnh, lại khiến tim cô lung lay vì một cảm giác quen thuộc chưa tắt hẳn. Một bên là hiện tại dịu dàng, một bên là quá khứ muộn màng. Một người yêu cô bằng cả trái tim, một người đang hối hận bằng cả sinh mệnh.
Cô đang đứng trước một ngã ba khó nhất trong đời. Và lần này, cô không muốn chọn bằng con tim nữa. Cô muốn chọn bằng lý trí, nhưng liệu lý trí có đủ sức chiến thắng những vết thương cũ vẫn chưa lành? Tin nhắn đến vào lúc rạng sáng, khi cả thành phố còn đang yên giấc trong lớp sương mù lặng lẽ, điện thoại của Lâm Khuê đổ chuông với 3 chữ lóe sáng trên màn hình, Trịnh Duy. Cô không định nghe, trong khoảnh khắc, cô định để nó trôi qua như bao cuộc gọi vô nghĩa khác từng đến từ người đàn ông ấy. Nhưng lần này, lại là người trợ lý của Trịnh Duy gọi bằng máy anh. Cô Lâm, xin lỗi đã làm phiền. Anh Trịnh bị tai nạn xe, đang cấp cứu trong phòng phẫu thuật. Tay cô khựng lại giữa không trung, một cảm giác lạnh buốt xuyên qua lồng ngực. Cô mở miệng, nhưng không thể phát ra tiếng nào. Lúc bị thương nặng, anh ấy vẫn còn tỉnh, chỉ nói một câu duy nhất, gọi cho Lâm Khuê. Cô đứng bất động trước cổng bệnh viện hơn 10 phút, tay siết chặt vạt áo khoác, trái tim đập loạn nhịp. Cảnh tượng chiếc ô tô bị lật úp bên vách núi hiện lên qua lời kể của trợ lý khiến cô lạnh sống lưng. Bên trong phòng phẫu thuật, đèn vẫn đỏ. Trợ lý đứng thất thần bên ngoài, đầu gối rớm máu do va chạm. Ánh mắt anh ta hoảng hốt, giọng lạc đi khi thấy cô Khuê, nếu không phải anh ấy đánh tay lái để tránh một xe tải mất thắng, có lẽ giờ cả hai đã không còn. Cô không nói gì, chỉ ngồi xuống chiếc ghế dài lạnh buốt, ánh mắt nhìn chằm chằm vào cánh cửa phòng mổ. Không biết qua bao lâu, đèn phẫu thuật vụt tắt. Một bác sĩ trung niên bước ra, cởi khẩu trang, gương mặt mỏi mệt, vết thương sâu, mất máu nhiều. May mắn không nguy hiểm đến tính mạng, nhưng xương sườn bị gãy, phổi tụ máu nhẹ, cần theo dõi sát. Cô khẽ gật đầu, ngón tay run rẩy nắm chặt vạt váy. Khi Trịnh Duy tỉnh lại, đã là buổi trưa. Trong phòng bệnh yên tĩnh đến mức chỉ nghe thấy tiếng máy đo nhịp tim đều đặn vang lên. Anh quay đầu, bắt gặp ánh mắt của cô, vừa lạnh lẽo, vừa hoang mang, lại mang theo một thứ cảm xúc khó gọi tên. Em, đến thật rồi. Giọng anh khàn đặc vì thuốc mê, lồng ngực băng bó kín mít khiến anh thở cũng đau. Cô im lặng. Anh quay đi, cố giấu giọt nước mắt vừa rơi ra từ khóe mắt đỏ hoe. Anh không nghĩ, chỉ cần em đến, anh đã thấy sống cũng đủ rồi. Cô bật cười, rất nhỏ, rất mỉa mai, anh nói chuyện cứ như thể, lần này là chia ly. Lúc xe lật, anh nghĩ vậy thật. Anh cười khan. Anh chỉ nghĩ, nếu chết mà không nói lời xin lỗi, chắc sẽ không nhắm mắt nổi. Cô không đáp. Anh lại quay đầu nhìn cô, ánh mắt không còn cao ngạo như trước, chỉ còn sự tha thiết đến tuyệt vọng. Anh xin lỗi, Khuê à, 3 năm trước, anh mù quáng. Anh đã giết chết tình yêu của em bằng chính sự vô tâm của mình. Nhưng bây giờ anh biết, tất cả những gì Lam An từng cho anh, không bằng một phần sự hy sinh của em. Cô vẫn không nói gì, chỉ đứng dậy, rót một cốc nước, đặt lên bàn. Anh không cần em tha thứ, chỉ cần, nếu một ngày nào đó, em thật sự hạnh phúc, đừng quên từng có một người đàn ông đã sai, và cả đời sống để sửa sai. Cô nhìn anh, lặng lẽ, nước mắt rơi xuống má, không ồn ào, không vật vã. Chỉ là một thứ gì đó vỡ vụn trong lòng, không phải tình yêu, mà là kỷ niệm từng bị bóp méo, giờ được trả lại nguyên vẹn bằng chính đau đớn. Anh nằm nghỉ đi, cô nói nhỏ, còn sống, đã là tốt lắm rồi. Rồi cô quay người, bước ra khỏi phòng, để lại phía sau là người đàn ông từng là cả bầu trời của cô, giờ đây nằm đó, gầy gò và yếu ớt như một đứa trẻ mắc lỗi, chỉ mong được tha thứ. Ra khỏi bệnh viện, Lâm Khuê bước vào cơn mưa lạnh. Cô không che ô, cứ thế mà đi. Trái tim không đau đến mức nghẹt thở, nhưng lại nặng đến mức không thể thở đều. Cô không quay lại. Cô chỉ biết mình cần một nơi để sắp xếp lại mọi thứ. Và người đầu tiên cô muốn gặp là Lục Tấn. Anh mở cửa, thấy cô ướt đẫm nước mưa, liền đưa cô vào nhà, lau tóc cho cô, pha nước nóng, không hỏi gì. Chỉ đến khi cô siết chặt tay anh, thì thầm, anh có sợ không, nếu em vẫn chưa thể dứt được quá khứ. Lục Tấn đặt khăn xuống, nhìn thẳng vào mắt cô. Anh không sợ em chưa dứt, anh chỉ sợ em dứt mà không là chính em nữa. Cô ngẩn người. Anh không cần em toàn vẹn, anh chỉ cần em đủ dũng cảm để buông những thứ làm tổn thương em, kể cả khi nó từng là điều em yêu nhất. Nước mắt cô lại rơi. Lần này, cô không khóc cho Trịnh Duy nữa.
Cô khóc cho chính mình. Khóc cho cô gái từng ngây ngô bước vào một cuộc hôn nhân lạnh lẽo. Khóc cho người đàn bà từng hy sinh, từng chịu đựng, từng bị coi là thế thân, nhưng giờ đây, cuối cùng cũng biết tự thương lấy chính mình. Tối hôm đó, cô nhắn một tin cho Trịnh Duy. Em sẽ luôn chúc anh bình an, nhưng chúng ta dừng lại rồi. Và không đợi phản hồi, cô xóa liên lạc. Lần đầu tiên, cô không cần đóng cánh cửa quá khứ bằng giận dữ hay tiếc nuối. Cô chỉ đóng nó lại, như một người trưởng thành biết rằng không phải mọi thứ từng yêu đều phải giữ lại. Sau tất cả những ngày giông bão, cuối cùng, một buổi sáng bình yên đã đến với Lâm Khuê. Ánh nắng đầu đông rót xuống khung cửa sổ, dịu dàng như bàn tay ai đó khẽ chạm vào lòng ngực cô, như nhắc rằng em đã qua rồi, tất cả những gì em chịu đựng. Cô đang pha cà phê, thì Lục Tấn bước vào. Anh mặc chiếc áo sơ mi trắng, tóc vẫn còn vương sợi nước ướt, nụ cười nửa dịu dàng nửa danh mãnh. Em định cứ sống ở nhà anh mãi thế này à? Cô đưa cho anh ly cà phê, đáp tỉnh bơ, thế không được à? Người yêu mà, chẳng lẽ anh định đuổi em? Đuổi á? Anh còn đang mong em bày hết đồ của em vào tủ áo anh nữa cơ. Cô bật cười, vùi đầu vào ngực anh. Sau tất cả, người đàn ông này, người đến sau, người không hứa hẹn điều gì quá lớn lao, nhưng lại cho cô cảm giác an toàn từng chút một, đang thật sự khiến cô cảm thấy được yêu. Nhưng rồi, cái cảm giác êm ấm ấy lại không kéo dài được bao lâu. Một tuần sau, trong lúc dọn lại sách cũ ở nhà anh, cô vô tình tìm thấy một chiếc hộp nhỏ đặt sâu trong ngăn kéo. Cô không định mở, nhưng điều lạ là trên hộp có khắc tên một cô gái, Minh Châu. Linh cảm phụ nữ chưa bao giờ sai. Dù biết không nên, nhưng tay cô vẫn mở nắp hộp. Bên trong là một loạt thư tay, ảnh chụp cũ, một sợi dây chuyền bạc đã xỉn màu, cùng một tập hồ sơ y tế cũ rách. Ảnh là ảnh cưới. Người con gái trong ảnh cười rất rạng rỡ, mắt đen láy, tóc dài. Tay cô ấy khoác tay Lục Tấn, còn anh, nụ cười trong ảnh ấy, khác xa với nụ cười bình thản mà cô vẫn thấy mỗi ngày. Hồ sơ y tế bên cạnh, ghi rõ, bệnh nhân Minh Châu. Ung thư tuyến tụy, giai đoạn cuối, không có chỉ định phẫu thuật. Thời gian, 3 năm trước. Cô cứng người. Trong thoáng chốc, cô cảm thấy mình như rơi vào một hố sâu. Lục Tấn, từng kết hôn, và vợ anh, đã mất. Vì sao anh chưa bao giờ nhắc đến? Vì sao ánh mắt anh lúc nhìn cô đôi khi lại thoáng buồn đến lạ? Vì sao cô chưa bao giờ hỏi anh về quá khứ? Tối hôm đó, Lâm Khuê không nói gì, chỉ ngồi trước ban công, ôm đầu gối nhìn vào khoảng không. Khi Lục Tấn về, thấy đèn không mở, đã lập tức lo lắng, em sao thế? Mệt à? Cô quay đầu lại, chậm rãi hỏi, Minh Châu, là ai? Lục Tấn khựng lại, không né tránh, không chối, nhưng ánh mắt anh rõ ràng hiện lên một tia hoảng loạn. Anh bước đến, kéo ghế ngồi đối diện, im lặng hồi lâu rồi nói, anh xin lỗi, vì chưa kể, không phải vì giấu, mà vì chưa dám. Anh từng là chồng cô ấy. Minh Châu là mối tình đầu của anh, là vợ anh. Tụi anh lấy nhau chỉ 6 tháng, thì cô ấy phát bệnh. Anh chăm sóc cô ấy đến cuối. Đến ngày cuối cùng, cô ấy vẫn nắm tay anh, bảo anh đừng khép lòng vì một cái kết quá buồn. Cô nhìn thẳng vào mắt anh, cắn môi, vậy em là gì? Là người thay thế sao? Không, anh lập tức nắm chặt tay cô, em là người mà anh chọn để bắt đầu lại, không phải để thay thế ai cả. Với Minh Châu, là tình đầu, còn em, là hy vọng. Nước mắt cô rơi, không phải vì đau, mà là vì sợ. Cô sợ lại rơi vào đúng cái bi kịch mà 3 năm trước cô từng sống, yêu một người đang hướng về quá khứ. Anh không thấy, điều này quá giống em và Trịnh Duy sao? Không giống. Anh lắc đầu, anh chưa từng ép em trở thành ai. Và anh cũng không yêu em vì em giống Minh Châu. Em hoàn toàn khác, mạnh mẽ hơn, lì lợm hơn. Thậm chí lúc cáu còn đáng sợ hơn cô ấy rất nhiều. Cô phì cười trong nước mắt. Nhưng nỗi nghi ngờ vẫn chưa hoàn toàn tan biến. Cô chậm rãi nói, em, cần thời gian. Lục Tấn gật đầu, anh hiểu. Vậy, anh có thể để em ở một mình vài ngày không? Anh nhìn cô rất lâu, rồi gật đầu, giọng khẽ khàng, nhưng đừng chạy trốn. Cô gật đầu.
Vài ngày sau, cô quay trở lại căn hộ nhỏ từng thuê trước đây. Không điện thoại, không mạng xã hội. Cô cần không gian để nghĩ. Về Lục Tấn, về Minh Châu, về chính bản thân cô, có thật sự đã đủ bình phục để yêu thêm một lần, hay chỉ là đang tự tô son lên vết thương chưa lành. Trong thời gian đó, cô viết về một cô gái từng là người thứ ba với quá khứ của người mình yêu. Viết về cách mà tình yêu có thể vừa là cứu rỗi, vừa là hình phạt. Một hôm, có tiếng chuông cửa. Cô mở ra, là một người phụ nữ lạ, khoảng 30 tuổi, ăn mặc chỉnh tề. Xin lỗi, cô là... Em là em gái của Minh Châu. Em tên Minh Hạ. Cô ngỡ ngàng. Minh Hạ cúi đầu, em biết chị là người yêu của anh Lục Tấn. Em chỉ muốn gửi một thứ. Cô đưa cho Lâm Khuê một chiếc USB nhỏ, là nhật ký Minh Châu ghi âm lại lúc cuối đời. Chị nên nghe, chị sẽ hiểu. Rồi cô quay đi, không nói thêm gì. Lâm Khuê cắm USB vào máy. Một đoạn ghi âm vang lên, giọng con gái trong trẻo nhưng yếu ớt. Nếu Tấn nghe được điều này sau khi em mất, thì hãy nhớ, em chưa bao giờ muốn anh sống trong bóng tối. Anh hãy yêu ai đó thật lòng. Không vì họ giống em, không vì em từng là ký ức của anh, mà vì người đó khiến anh muốn sống, muốn cười, muốn đi tiếp. Và nếu là một cô gái có chút cứng đầu, có chút ngốc nghếch hay nổi giận, thì càng tốt. Vì em tin, anh cần một người như vậy để kéo anh về với cuộc đời. Lâm Khuê bật khóc. Vì cuối cùng, cô cũng hiểu rằng không phải ai đến sau cũng là thay thế. Có những tình yêu, đến sau nhưng đến đúng lúc. Và có những người, sinh ra là để vá lại trái tim người khác, không phải bằng quá khứ, mà bằng hiện tại. Lâm Khuê bước vào quán cà phê nhỏ trong một chiều đông se lạnh. Đèn vàng dịu nhẹ, tiếng nhạc ra lặng lẽ vang lên. Cô mặc áo len kem, tóc buộc gọn, gương mặt không còn u uẩn như trước, ánh mắt như được gột rửa qua những ngày ngập chìm giữa hoang mang và giằng xé. Lục Tấn đang ngồi chờ ở góc cửa sổ, ánh sáng chiếu nhẹ vào gò má anh, làm nổi bật những đường nét góc cạnh nhưng vẫn dịu dàng. Khi nhìn thấy cô, anh lập tức đứng dậy. Em về rồi. Cô mỉm cười. Chỉ hai chữ đó thôi, nhưng trong lòng cả hai đều biết, lần này, không ai quay đầu nữa. Cuộc sống sau đó của họ tưởng như đang dần ổn định. Cô bắt đầu nhận những dự án sáng tác mới, anh tiếp tục mở rộng công ty thiết kế kiến trúc của mình. Mỗi tối, họ cùng nhau nấu ăn, xem phim, thỉnh thoảng ra ngoài hẹn hò như những cặp đôi bình thường. Đó là lần đầu tiên trong nhiều năm, Lâm Khuê cảm thấy trái tim mình thật sự được an yên. Nhưng sự yên ổn ấy, giống như một mặt hồ phẳng lặng, chỉ cần một viên đá nhỏ cũng có thể khuấy tung mọi thứ. Một tối muộn, cô vừa bước ra khỏi phòng tắm, tóc còn ướt thì điện thoại đổ chuông. Là Thư Kỳ, bạn thân của cô, một phóng viên mảng xã hội, nổi tiếng nhanh nhạy và sắc sảo. Khuê, cậu có đang rảnh không? Ừ, có chuyện gì à? Đầu dây bên kia có chút do dự, rồi Thư Kỳ hạ giọng. Tớ vừa nhận được một tập hồ sơ nặc danh. Là bản sao kết quả giám định ADN giữa Trịnh Duy và một đứa bé 2 tuổi. Lâm Khuê chết lặng. Là con ruột của Trịnh Duy. Cô buông thõng tay, chiếc khăn trên tay rơi xuống đất. Thư Kỳ nói tiếp, mẹ đứa bé tên là Hạ Vân, người từng là trợ lý riêng của Trịnh Duy 2 năm trước. Cậu có nhớ không? Nhớ. Cô nhớ rất rõ cô gái đó, xinh đẹp, lanh lợi, luôn biết cách nói chuyện làm hài lòng người khác. Thậm chí khi cô còn là vợ danh chính ngôn thuận của Trịnh Duy, Hạ Vân vẫn hay gọi cô là chị dâu, ngọt ngào đến mức giả tạo. Giờ thì cô đã hiểu vì sao cô luôn có cảm giác không an toàn khi ở gần Hạ Vân. Thư Kỳ ngừng một chút, rồi hạ giọng. Người gửi hồ sơ này không rõ danh tính, nhưng có vẻ như đang muốn công khai scandal của nhà họ Trịnh. Có thể sẽ có báo đăng vào ngày mai. Đêm đó, Lâm Khuê ngồi trong góc giường, cả đêm không ngủ. Không phải vì cô còn quan tâm đến Trịnh Duy, mà vì cô thấy chua chát. Hóa ra, khi cô ngỡ mình là người thấp kém nhất trong cuộc hôn nhân đó, thì thật ra lại có một kẻ khác âm thầm chen chân. Và có lẽ cô chỉ là kẻ thế thân, còn Hạ Vân mới là kế hoạch B của Trịnh Duy. Ngày cô phát hiện anh ta chưa từng yêu mình, cô cứ tưởng mình ngu ngốc vì đơn phương. Giờ cô mới biết mình đã bị phản bội ngay cả khi đang cố gắng giữ một hôn nhân rỗng ruột. Sáng hôm sau,
Lục Tấn phát hiện ra ánh mắt cô trũng sâu, bèn ôm lấy cô. Có chuyện gì à? Cô do dự vài giây, rồi quyết định kể tất cả. Không giấu giếm, không làm bộ mạnh mẽ. Anh nghe hết, không chen lời, chỉ khẽ nói một câu. Nếu em không còn trách nhiệm với Trịnh Duy, thì cũng đừng để ký ức của anh ta tiếp tục điều khiển cảm xúc của em. Cô mím môi, em chỉ thấy tiếc cho chính mình, đã từng cố gắng vì một người mà ngay cả bản thân họ cũng không xứng với tình cảm em trao. Em tiếc là vì em còn nhân tính, còn người sai, tự họ sẽ phải sống với quả báo do mình tạo ra. Lúc ấy, cô không biết những lời Lục Tấn vừa nói sẽ ứng nghiệm, nhanh hơn họ tưởng. 3 ngày sau, scandal Trịnh Duy có con riêng trước khi ly hôn nổ ra trên mặt báo điện tử. Không chỉ có ảnh đứa bé, ảnh Hạ Vân, mà cả ảnh Trịnh Duy bế con trong một khu nghỉ dưỡng cao cấp cũng bị rò rỉ. Cư dân mạng dậy sóng. Cổ phiếu tập đoàn Trịnh Thị tụt dốc. Các nhà đầu tư rút vốn. Chưa đầy một tuần, Trịnh Thị đóng băng một loạt dự án. Và Trịnh Duy tìm đến cô. Anh đứng trước cổng công ty thiết kế của Lục Tấn, ánh mắt tiều tụy, gầy đến mức gần như không nhận ra. Khuê, anh chỉ muốn nói một câu thôi, là anh không hề biết Hạ Vân sinh con. Thế anh đang muốn tôi làm gì? Cứu anh như cách tôi từng cứu em gái anh ngày xưa sao? Không, anh không xin em giúp. Anh chỉ muốn em biết, dù muộn, nhưng anh từng thật sự muốn sửa sai. Cô nhìn anh thật lâu, rồi thở ra một hơi. Không ai cứu được một người đàn ông chỉ biết xin lỗi mà không biết thay đổi. Rồi cô quay đi. Còn Trịnh Duy, đứng đó, như tượng đá, trong ánh mắt người đời đầy khinh miệt. Tối hôm đó, cô ngồi cùng Lục Tấn, hai người uống rượu vang trong im lặng. Em thấy không? Anh mỉm cười, không phải quá khứ luôn có thể phá hoại hiện tại. Nếu em đủ vững, thì giông bão nào cũng hóa gió nhẹ. Cô ngả đầu vào vai anh, khẽ thì thầm, em chỉ sợ một ngày, đến lượt em là người làm tổn thương anh. Anh đặt ly rượu xuống, cầm tay cô thật chặt. Vậy thì đừng sợ. Nếu em có lỡ làm anh đau, anh sẽ dùng cả đời để chữa lành, miễn là người làm anh đau là em. Đó là một buổi trưa chủ nhật, trời trong xanh và gió nhẹ, tưởng như là một ngày yên ả. Lâm Khuê nhận được tin nhắn từ Lục Tấn. Chiều nay anh muốn đưa em đến nhà. Mẹ anh từ Pháp về, muốn gặp em. Tay cô khựng lại khi đang cầm cốc cà phê, tim cô thoáng giật mình. Cô đã chuẩn bị cho buổi gặp này từ rất lâu, ít nhất là trong suy nghĩ. Nhưng khi thực sự nhận được lời mời, cô lại thấy như có một tảng đá đè lên lồng ngực. Buổi gặp được tổ chức trong một biệt thự cổ điển nằm giữa khu vực yên tĩnh phía nam thành phố. Bà Lý, mẹ của Lục Tấn, là người phụ nữ ngoài 60 tuổi, dáng người cao ráo, gương mặt nghiêm nghị, ánh mắt sắc bén và không dễ gần. Bữa cơm diễn ra trong không khí lịch sự nhưng có phần gượng gạo. Bà Lý gần như không nói chuyện với Lâm Khuê quá 3 câu. Mỗi lần cô cười, bà chỉ nhẹ gật đầu, như một phản xạ xã giao. Đến khi bữa ăn kết thúc, bà đặt ly trà xuống, nhìn thẳng vào Lâm Khuê, giọng điềm tĩnh. Cô Lâm, tôi có thể nói chuyện riêng với cô một lát không? Lâm Khuê gật đầu, dù lòng hơi bất an, nhưng vẫn theo bà vào thư phòng. Cửa đóng lại, không còn sự có mặt của Lục Tấn, không còn bữa ăn lịch sự. Chỉ còn hai người phụ nữ đối diện nhau, một với vẻ lạnh nhạt quyền uy, một với ánh mắt bình tĩnh đến kiên cường. Bà Lý mở lời trước. Tôi là một người mẹ, tôi hiểu rõ con trai mình cần gì và xứng đáng có gì. Dạ, cháu hiểu. Bà đặt tay lên mặt bàn, mắt không rời khỏi cô. Lâm Khuê, cô là một người phụ nữ thông minh. Cô biết rõ quá khứ của mình không đơn giản. Cô từng ly hôn. Cô từng là cái bóng trong một cuộc hôn nhân thất bại. Cô biết rõ, xã hội này vẫn còn định kiến với phụ nữ như cô, đúng chứ? Cháu biết, vậy thì sao cô vẫn bước vào cuộc đời của con tôi? Giọng bà không gay gắt, nhưng từng câu từng chữ lại sắc như dao cắt. Lục Tấn có một tương lai sạch sẽ, không vết xước. Cô nghĩ mình đủ tư cách làm mẹ của con cái nhà họ Lục sao? Lâm Khuê siết chặt tay dưới bàn, nhưng cô không cúi đầu, cũng không phản bác. Bà Lý tiếp tục. Minh Châu là một cô gái dịu dàng, có học thức, gia cảnh tương xứng. Cô ấy mất đi đã là một tổn thất lớn. Tôi không thể để con trai tôi tiếp tục chọn sai thêm một lần nữa. Cháu, không phải là người thay thế Minh Châu.
càng không phải người tôi có thể tin tưởng giao con trai mình. Im lặng kéo dài. Một lát sau, Lâm Khuê mới ngẩng đầu lên, nhìn thẳng vào bà. Cháu không xin bác chấp nhận, nhưng cháu yêu anh ấy không phải vì muốn cưới một người đàn ông hoàn hảo. Cháu yêu anh ấy vì ở bên anh ấy, cháu được là chính mình. Và cháu cũng chưa từng dùng quá khứ làm công cụ để biện minh cho tương lai. Bà Lý nhếch môi, vậy cô chọn chia tay, hay để tôi là người khiến mối quan hệ này tan vỡ? Lâm Khuê hít sâu, cháu sẽ không chọn, cháu để Lục Tấn tự quyết. Buổi chiều hôm ấy, trên đường về, Lục Tấn hỏi, mẹ nói gì với em? Cô im lặng, một lúc lâu mới đáp, bác ấy không thích em, vì quá khứ của em. Anh đoán được, nhưng Khuê, anh không để ai thay anh quyết định. Còn nếu mẹ anh thật sự phản đối đến cùng, anh có từng nghĩ tình yêu của chúng ta liệu có đủ lớn không? Anh dừng xe bên lề đường, quay sang nhìn cô. Lần đầu tiên ánh mắt anh có chút tổn thương. Em nghĩ anh trẻ con đến mức để mẹ điều khiển cảm xúc à? Không phải, em chỉ sợ. Sợ gì? Sợ, em là vết xước trong mắt mẹ anh. Sợ em không đủ tốt. Sợ, sau này anh phải đứng giữa mẹ ruột và người yêu. Lục Tấn nắm chặt tay cô, ánh mắt kiên định. Anh từng mất một người phụ nữ vì bệnh tật. Anh không để mất người thứ hai vì sự im lặng và cam chịu. Em sẽ không cam chịu, nhưng em sẽ không đấu tranh. Em chỉ hy vọng, một ngày nào đó, mẹ anh thấy được rằng, người phụ nữ anh chọn, không cần hoàn hảo, chỉ cần thật lòng. 2 tuần sau, bà Lý đến gặp cô một lần nữa. Nhưng lần này là ở quán cà phê, không thư phòng, không rào cản, không khoảng cách. Bà đặt xuống bàn một chiếc ảnh, là ảnh Minh Châu lúc còn sống, đang ôm một chú chó nhỏ, gương mặt rạng rỡ. Bà khẽ nói, Minh Châu từng là người tôi xem như con gái. Nhưng sau khi nó mất, tôi thấy Tấn không còn cười như trước, cho đến khi gặp cô. Bà ngẩng đầu lên. Người mẹ nào cũng ích kỷ. Tôi từng nghĩ sẽ giữ lấy hình ảnh con dâu cũ để phủ định cô. Nhưng hôm qua, tôi thấy Tấn cười, nụ cười thật sự. Tôi không nỡ dập tắt ánh mắt đó. Lâm Khuê siết chặt tay, cổ họng nghẹn lại. Bà Lý nhấp một ngụm trà, giọng nhẹ đi rất nhiều. Tôi không hứa sẽ yêu quý cô, nhưng tôi sẽ không phản đối nữa. Tối hôm đó, Lục Tấn về nhà, thấy cô đang loay hoay trong bếp. Anh ôm cô từ phía sau, thì thầm. Em lại đang định nấu cái gì khiến cả khu phố ngộ độc đấy à? Cô véo tay anh, cười qua nước mắt. Em nghĩ rồi, em sẽ là vợ anh. Anh khựng lại vài giây, rồi bật cười, ôm cô chặt hơn. Vợ anh thì có thể nấu cháy cả căn bếp cũng được. Cơn buồn nôn đầu tiên xuất hiện vào một buổi sáng bình thường. Lâm Khuê đang chuẩn bị đi làm thì đột ngột cúi gập người bên bồn rửa, nôn khan đến mức nước mắt trào ra. Cô nghĩ rằng do stress hoặc là thức ăn tối qua chưa tiêu, nhưng khi cơn buồn nôn cứ tiếp diễn suốt 3 ngày liền, cô bắt đầu nghi ngờ. Một buổi trưa, cô ghé qua nhà thuốc gần văn phòng, mua 2 que thử thai, lòng bàn tay run lên từng hồi. Khi 2 vạch đỏ hiện lên rõ rệt, cô không biết nên cười hay khóc. Lâm Khuê đứng rất lâu trước gương, nhìn vào chính mình. Cô, người từng trải qua một cuộc hôn nhân không có tình yêu, từng yêu đơn phương một kẻ chỉ coi mình là thế thân, giờ đây, mang thai với người đàn ông thứ hai trong đời. Một phần trong cô hân hoan, một sinh linh nhỏ bé đang hình thành từ tình yêu của cô với Lục Tấn. Nhưng một phần khác lại lo sợ, vì cô chưa từng hình dung làm mẹ sẽ đến bất ngờ như vậy. Cô chưa chuẩn bị tâm lý, cũng chưa biết gia đình anh có thật sự chấp nhận. Quan trọng hơn, cô sợ, khi mọi thứ đang đẹp, thì vận mệnh lại nổi cơn giông tố. Tối hôm đó, cô không nói gì, chỉ ngồi cạnh Lục Tấn, nghe anh kể về một dự án mới. Anh cười nhiều, mắt sáng lấp lánh. Cô suýt nói ra, nhưng lại nuốt vào. Em sao vậy? Lục Tấn hỏi khi thấy cô cứ nhìn anh chăm chú. Cô lắc đầu, mỉm cười, em thấy anh, thật sự là ánh sáng trong đời em. Anh cười, đưa tay xoa đầu cô, anh hy vọng, được là ánh sáng của con em nữa. Cô giật mình, ngẩng lên, gì cơ? Anh gãi đầu, à không, anh chỉ nói bừa. Cô cúi đầu, cắn môi, trong lòng như có ngàn con sóng vỗ bờ. Sáng hôm sau, cô đặt lịch khám thai. Trên màn hình siêu âm,
một chấm nhỏ hiện lên, tim thai đập rất yếu, nhưng rõ ràng. Bác sĩ mỉm cười, thai khoảng 6 tuần rồi, chị giữ gìn sức khỏe nhé. Còn anh nhà đâu, không đi cùng chị à? Cô không đáp, chỉ gật đầu. Bàn tay siết chặt ví, trong đầu vang lên một câu duy nhất. Mình đã có một đứa bé rồi. Cô quyết định đợi thêm vài ngày để nói với Lục Tấn. Nhưng số phận như chưa từng cho cô được bình yên. 3 ngày sau, Minh Hạ, em gái Minh Châu, gọi cho cô. Khuê, em cần gặp chị. Gấp lắm. Lâm Khuê hơi bất ngờ. Kể từ sau buổi gửi đoạn ghi âm của Minh Châu, Minh Hạ hầu như không liên lạc. Nhưng nghe giọng nói đầy căng thẳng kia, cô không thể từ chối. Họ gặp nhau ở một quán trà. Minh Hạ đến với gương mặt nhợt nhạt, mắt đỏ hoe. Trên tay cô là một phong bì dày cộm, dường như là một tập tài liệu. Chị, có chắc là chị hiểu hết về anh Lục Tấn không? Lâm Khuê khựng lại, ánh mắt lập tức lạnh đi, em nói vậy là có ý gì? Minh Hạ hít sâu, em không nói là anh ấy không tốt. Nhưng chị cần biết, một chuyện này, Minh Châu lúc sống không hề biết. Là gì? Minh Hạ đẩy phong bì về phía cô, là hợp đồng bảo hiểm nhân thọ của Minh Châu. Người hưởng thụ là Lục Tấn. Nhưng điều đáng nói là trong đó có điều khoản chuyển nhượng tài sản, toàn bộ cổ phần công ty của Minh Châu, được ký trong thời gian cô ấy nằm viện, tinh thần không ổn định. Lâm Khuê nhíu mày, ý em là Lục Tấn ép Minh Châu ký. Minh Hạ lắc đầu, em không dám kết luận, nhưng chị phải thừa nhận, nếu đúng là anh ấy sắp phá sản khi đó, thì việc Minh Châu qua đời đúng lúc là lợi thế tài chính quá lớn. Lâm Khuê chết lặng. Tập hồ sơ kia như một nhát dao cắm vào tim cô. Cô mang tập hồ sơ về, cả đêm không ngủ. Mắt cô trũng sâu, tay run rẩy mở từng tờ giấy ra xem. Mọi thứ đều hợp pháp, đúng luật, nhưng liệu có đúng tình? Ngày hôm sau, cô không đến công ty, cô đến thẳng nhà Lục Tấn. Anh mở cửa, mừng rỡ vì nghĩ cô đến bất ngờ, nhưng khi thấy sắc mặt cô, anh khựng lại. Em sao vậy? Cô không đáp, chỉ đưa tập hồ sơ lên. Anh, giải thích chuyện này đi. Lục Tấn cầm lấy, nhìn thoáng qua là nhận ra ngay, gương mặt anh tối sầm. Em lấy thứ này từ đâu? Không quan trọng, anh chỉ cần nói cho em biết anh có từng ép Minh Châu ký không. Anh siết chặt hồ sơ, ánh mắt căng thẳng, anh không ép, anh chưa từng. Ngược lại, anh còn không muốn cô ấy ký, nhưng lúc ấy, cô ấy khăng khăng chuyển hết tài sản cho anh vì biết mình không qua khỏi. Và anh, vẫn nhận chứ? Anh không định nhận, nhưng em có biết không, thời điểm đó anh đang bị công ty đối thủ kiện, nếu không có khoản tiền đó, anh mất hết. Cô ấy, biết rõ. Cô im lặng, trái tim rối tung. Em, có tin anh không? Giọng anh gần như khẩn cầu. Lâm Khuê khẽ đặt tay lên bụng, nhưng rồi, lại rụt về. Cô ngẩng đầu lên, ánh mắt long lanh. Em muốn tin lắm, nhưng anh đã không nói gì với em về điều này. Nếu không phải Minh Hạ đưa, em có biết được không? Lục Tấn im lặng. Không phải vì sai, mà vì có những điều người ta giấu không phải để dối, mà để giữ lại chút yên bình. Nhưng với cô, người từng bị lừa dối, từng bị dẫm nát vì niềm tin, một nửa sự thật, cũng là một cú phản bội. Sáng hôm sau, cô rời đi, không để lại lời nhắn, không nhắn tin. Lục Tấn phát điên lên tìm cô, gọi hàng chục cuộc, không ai bắt máy. Cho đến khi, thư ký nhắn tin cho anh một dòng duy nhất. Anh nên đến bệnh viện. Lâm Khuê không chịu nổi áp lực. Lúc Lục Tấn chạy đến bệnh viện, áo anh vẫn còn nhàu, cổ áo lệch, vẻ mặt chưa từng thất thần đến vậy. Anh xông vào khoa cấp cứu, gần như kéo lấy áo bác sĩ. Bệnh nhân Lâm Khuê, cô ấy đâu rồi? Cô ấy sao rồi? Bác sĩ nhíu mày, anh bình tĩnh. Cô ấy vừa được đưa vào phòng theo dõi đặc biệt. Căng thẳng quá mức dẫn đến ngất xỉu. Nhưng sao? Bác sĩ dừng một giây, rồi nhẹ giọng. Cô ấy đang mang thai, thai khoảng 7 tuần. Toàn bộ hành lang như chao đảo trước mắt Lục Tấn. Anh lùi lại một bước, lồng ngực như bị ai đấm mạnh. Một thứ gì đó vừa bùng nổ trong lòng, không thể gọi tên là hạnh phúc, cũng không phải sợ hãi, mà là sự run rẩy đến tận xương tủy. Cô, mang thai con của anh. Khi Lâm Khuê tỉnh dậy, trời đã tối.
Căn phòng trắng toát, mùi thuốc sát trùng nồng nặc, ánh đèn trên trần mờ mờ. Bên cạnh, Lục Tấn đang ngủ gục bên mép giường. Một tay anh vẫn nắm lấy tay cô, chặt đến mức hằn rõ vết ngón tay. Lòng cô mềm nhũn. Lúc này đây, cô muốn buông bỏ mọi tổn thương, mọi giằng xé, chỉ để được thở chung một nhịp với người đàn ông này, với sinh linh bé nhỏ đang lớn dần trong cô. Nhưng lý trí vẫn kịp níu kéo cô quay lại. Ngay khi anh tỉnh dậy, cô khẽ nói: "Anh đã biết rồi à?" Lục Tấn gật đầu, giọng nghẹn nghẹn: "Anh xin lỗi, vì anh không biết sớm hơn. Vì anh khiến em phải chịu đựng một mình như vậy. Còn chuyện Minh Châu thì sao? Nếu hôm đó em không phát hiện ra, anh có định kể không?" Anh lặng người vài giây, rồi nhìn thẳng vào mắt cô. Anh định sẽ kể, nhưng không phải ngay lúc em đang mang thai. Anh sợ em suy sụp à? Không, anh sợ em rời đi. Im lặng bao trùm căn phòng. Một lúc sau, cô cất tiếng: "Lúc em nhìn thấy tờ giấy bảo hiểm đó, em đã nghĩ anh giống Trịnh Duy." "Không," anh gần như hét lên, "anh chưa từng giống anh ta. Anh không lợi dụng em, anh không có thế thân trong lòng." "Vậy, Minh Châu thì sao? Có phải cô ấy thật ra chưa từng yêu anh?" Lục Tấn khựng lại, một nỗi đau thoáng qua trong mắt anh. Rồi anh rút từ túi áo ra một bức thư, nhàu nhĩ, đã cũ. "Em đọc đi, đây là thư tay của Minh Châu, cô ấy để lại cho anh trước khi mất." Lâm Khuê chậm rãi mở ra. "Tấn, nếu anh đọc được lá thư này, có lẽ em đã không còn trên thế giới này nữa. Anh là người đàn ông tốt nhất mà em từng gặp, nhưng cũng là người em không thể yêu hết mình. Tình cảm em dành cho anh không phải là tình yêu, mà là sự biết ơn và thói quen. Em biết, trái tim em luôn hướng về người khác. Nhưng anh xứng đáng với một người phụ nữ tốt hơn, xứng đáng với hạnh phúc thật sự. Nếu một ngày nào đó, có một cô gái khiến anh cười lại, xin anh đừng từ chối, chỉ vì cái bóng của em. Em không muốn là xiềng xích của anh. Hãy sống vì chính mình, vì người anh yêu, chứ không phải vì một người đã chết." Lâm Khuê đọc đến đây, nước mắt rơi lặng lẽ. Anh không phải đang sống trong bóng ma quá khứ, mà là đang gánh trách nhiệm của một người đàn ông từng bị bỏ lại trong một mối quan hệ không hoàn toàn chân thật. Cô đặt thư xuống, ngẩng lên nhìn anh, ánh mắt không còn nghi ngờ, chỉ còn đau xót và yêu thương. "Em xin lỗi, vì đã nghi ngờ anh." Anh siết lấy tay cô, môi run run, "Không, là anh sai. Anh đã không đủ rõ ràng, không đủ nhanh để bảo vệ niềm tin của em. Vậy, anh có thể hứa với em một điều không? Bất cứ điều gì. Hãy để em là người phụ nữ duy nhất trong cuộc đời anh. Không phải là Minh Châu, không phải ai khác, là em và đứa bé này." Anh ôm lấy cô, vòng tay siết chặt, như muốn giữ lấy cả thế giới. Anh hứa, anh thề. Một tuần sau, Lâm Khuê chính thức chuyển về sống cùng Lục Tấn. Mọi thứ dường như đang mở ra một cánh cửa mới, khi cả hai đều thật sự bước vào cuộc đời nhau với sự tin tưởng tuyệt đối. Thậm chí, bà Lý, mẹ anh, cũng bắt đầu ghé thăm, thỉnh thoảng nấu vài món ăn nhẹ, không còn ánh mắt khó chịu như trước. Nhưng rồi, vào một buổi tối tháng 10, khi cô đang dọn lại đống giấy tờ cũ trong tủ sách của anh, cô bất ngờ phát hiện một chiếc hộp gỗ nhỏ. Bên trong là một cuốn nhật ký. Không phải của Lục Tấn, mà là nhật ký của Minh Châu. Và điều cô không ngờ là trong đó, một cái tên được nhắc đi nhắc lại. Không phải Lục Tấn, mà là Trịnh Duy. Cuốn nhật ký cũ nát nằm lặng lẽ trong chiếc hộp gỗ như một kẻ giữ bí mật tận cùng. Lâm Khuê cầm nó lên, những trang giấy đã ố vàng, nét mực mờ nhòe nhưng vẫn còn đủ để đọc. Ngày 3 tháng 5, anh ấy cười với mình hôm nay. Chỉ là một nụ cười thoáng qua, nhưng tim mình đập nhanh như thể có pháo nổ trong lồng ngực. Anh vẫn vậy, tự tin, sắc sảo, và luôn biết rõ mình muốn gì. Mình biết, yêu một người như Trịnh Duy là nguy hiểm, nhưng trái tim mình không nghe lời nữa rồi. Cô sững người. Trịnh Duy. Cô đọc tiếp, từng trang một, tim như bị bóp nghẹt. Ngày 17 tháng 7, hôm nay là sinh nhật mình, Tấn tổ chức tiệc rất lớn. Nhưng trong suốt bữa tiệc, mình chỉ tìm kiếm một ánh mắt của anh ấy. Mình thật tồi tệ, Tấn không đáng bị như vậy. Nhưng mình không thể ngăn mình nghĩ đến Trịnh Duy. Ngày 1 tháng 8,
Anh ấy nói anh chưa từng có ý gì với mình. Mình cười gượng, giả vờ mạnh mẽ. Sau đó, mình về nhà và khóc suốt 3 tiếng. Tấn lại xuất hiện. Anh luôn đúng lúc, luôn dịu dàng, nhưng sao tim mình vẫn trống rỗng đến vậy? Từng con chữ như nhấn chìm Lâm Khuê. Minh Châu, người con gái hoàn hảo, người được cả gia đình Lục Tấn xem như thiên thần, hóa ra lại chưa từng yêu anh. Mà người cô ấy yêu lại là Trịnh Duy, người đàn ông từng đẩy Lâm Khuê vào vực thẳm. Trái tim cô vừa dạn thêm một lần nữa. Tối hôm đó, Lâm Khuê im lặng hơn thường ngày. Cô không kể về cuốn nhật ký, cũng không nói chuyện với Lục Tấn về cái tên kia. Cô chỉ lặng lẽ ngồi ở ban công, tay đặt lên bụng, nhìn lên bầu trời đêm. Lục Tấn từ phòng làm việc đi ra, khoác thêm cho cô một chiếc áo. Sao em ngồi đây một mình? Cô mỉm cười gượng, em muốn thở một chút. Dạo gần đây, em thấy mọi thứ như đang xoay tròn vậy. Anh ngồi xuống bên cạnh, nắm lấy tay cô, có anh đây rồi, mọi thứ sẽ chậm lại. Cô nhìn anh, gương mặt anh vẫn dịu dàng như thường lệ. Nhưng trong lòng cô, một câu hỏi cứ quanh quẩn. Nếu anh biết Minh Châu chưa từng yêu anh, liệu anh có đau không, hay là nhẹ nhõm? Cô muốn hỏi, nhưng không dám. Sáng hôm sau, khi anh ra khỏi nhà đi làm, cô lặng lẽ gọi điện cho Minh Hạ. Hạ, chị muốn hỏi em một điều. Chị đọc được nhật ký của Minh Châu rồi. Em biết không? Đầu dây bên kia im lặng một lúc, rồi khẽ đáp. Biết, em là người giữ cuốn đó mà. Chị không giận chứ? Không, chị chỉ thấy đau thôi. Vì cả Tấn và cả em đều không nói. Không phải vì em giấu, mà là vì chị còn chưa sẵn sàng để biết. Minh Hạ khẽ nói. Vậy, Trịnh Duy có biết? Có, giọng Minh Hạ trở nên nghiêm trọng, anh ta biết. Và anh ta từng lợi dụng điều đó. Lợi dụng? Chị không thấy kỳ lạ à? Tại sao lúc Minh Châu mất, Trịnh Duy lại đột ngột tiếp cận chị? Anh ta biết chị là vợ hợp pháp của Tấn, biết chị sẽ là người thừa hưởng nếu có biến động. Anh ta không chỉ là kẻ cũ, anh ta là kẻ tính toán. Cơn lạnh chạy dọc sống lưng Lâm Khuê. Cô nhớ đến ánh mắt của Trịnh Duy khi đó, đầy kiêu ngạo, đầy sở hữu và đầy mưu đồ. Chiều hôm đó, khi đang chuẩn bị rời nhà để đi khám thai định kỳ, thì có người ấn chuông cửa. Cô mở ra, là Trịnh Duy. Anh ta mặc sơ mi trắng, tay đút túi quần, dáng vẻ tự nhiên như thể đã từng thuộc về nơi này. Lâu rồi không gặp, anh ta cười nhạt. Anh đến đây làm gì? Chúc mừng em. Cuối cùng thì, em cũng có được điều mình muốn, một gia đình, một đứa bé. Cô siết chặt tay, đừng mỉa mai, tôi không cần lời chúc của anh. Anh ta bước vào nhà, nhìn quanh, ánh mắt khựng lại ở bức ảnh Lâm Khuê và Lục Tấn để trên kệ. Em biết không, ngày xưa Minh Châu từng viết rất nhiều về anh. Nhưng anh chưa từng yêu cô ấy. Người anh để ý, luôn là em. Cô trợn mắt nhìn anh, vừa kinh ngạc vừa căm giận. Anh, nói gì vậy? Thật đấy, Trịnh Duy nhếch môi, lúc đó em luôn núp sau Minh Châu. Nhưng em có biết không, em mới là người khiến anh cảm thấy kích thích. Em luôn cứng đầu, luôn phản kháng, như một con mèo hoang. Anh thích điều đó. Cô giơ tay tát thẳng vào mặt anh ta, bàn tay run rẩy. Cút ra khỏi nhà tôi, đừng bao giờ nhắc đến Minh Châu hay đứa bé của tôi nữa. Trịnh Duy cười khẽ, lau vết máu rỉ ra nơi khóe miệng. Được thôi, nhưng Lục Tấn thì sao? Anh ta đã biết Minh Châu yêu tôi chưa? Hay em định giấu anh ta mãi, như một quả bom chờ nổ? Cô lặng người. Trịnh Duy bước ra khỏi cửa, giọng vang vọng như ma quỷ. Lâm Khuê, em cứ tin rằng tình yêu là thuốc chữa. Nhưng em quên mất, nếu tình yêu được xây trên một lời nói dối, thì nó chỉ là thuốc độc. Cô ngồi thẫn thờ rất lâu sau đó. Một tay đặt lên bụng, nơi sự sống đang lớn dần. Một tay đặt lên tim, nơi lòng tin đang lung lay. Và một câu hỏi cứ vang lên. Em nên nói cho anh biết, hay giữ lại để bảo vệ thứ hạnh phúc mong manh này? Lâm Khuê chưa từng nghĩ, một ngày nào đó, chính cô sẽ là người khiến căn nhà này chao đảo. Buổi tối hôm ấy, cô không thể ngủ. Mọi câu nói của Trịnh Duy cứ văng vẳng trong đầu như những mũi kim. Cô biết, giữ im lặng thì sẽ được bình yên. Nhưng đó là thứ bình yên của một người lừa dối.
Mà cô đã từng là kẻ bị dối trá, cô hiểu rõ nó đau đến mức nào. Khi Lục Tấn về đến nhà, anh vẫn cười nhẹ nhàng như mọi khi, đưa tay đặt lên bụng cô. Hôm nay thế nào? Có nghén không? Cô khẽ lắc đầu, ngập ngừng. Chúng ta nói chuyện được không? Nghiêm túc. Anh gật đầu, kéo cô ngồi xuống sofa, ánh mắt không rời khuôn mặt cô. Lâm Khuê hít một hơi dài, rồi lấy từ trong ngăn kéo ra cuốn nhật ký. Em đọc được cái này. Lục Tấn khựng lại, rồi gật đầu rất chậm. Anh biết em sẽ tìm thấy. Anh đã đọc chưa? Rồi. Cô ngạc nhiên, khi nào? Lâu rồi. Sau khi Minh Châu mất vài tháng, Minh Hạ đưa cho anh. Và anh vẫn chọn giữ im lặng. Anh siết chặt tay. Anh nghĩ, em biết rồi sẽ buồn. Mà lúc đó em đã chịu quá nhiều đau khổ vì anh. Anh có từng nghĩ rằng em buồn hơn vì bị giấu không? Im lặng. Lần này, thật lâu. Cuối cùng, anh nói. Anh sợ. Anh không sợ sự thật. Anh sợ khi em biết được sự thật, em sẽ nghĩ tình yêu của chúng ta là một trò đùa kéo dài 3 năm. Cô cười nhạt, nhưng nếu anh không nói, thì đúng là trò đùa thật. Câu nói của cô như một cái tát vào lý trí của anh. Lục Tấn ôm đầu, thì thào. Anh đã cố gắng quên Minh Châu. Anh nghĩ cô ấy yêu anh. Anh cứ sống trong hình ảnh đó, đến khi em đến, anh tưởng em là thế thân, nhưng em không phải. Em là ánh sáng thật sự, nhưng anh sợ nếu em biết, thì cả ánh sáng ấy cũng không còn nữa. Lâm Khuê đứng dậy, ánh mắt cứng rắn hơn bao giờ hết. Em không muốn là người anh chọn để thay thế ảo tưởng. Em muốn là người duy nhất, như em từng nói. Nếu anh còn giữ bất kỳ điều gì chưa nói, đây là lúc. Anh không còn gì để giấu em. Cô nhìn anh, cố tìm lấy chút tin tưởng cuối cùng trong ánh mắt ấy. Nhưng khoảnh khắc đó, một giọng nói lạnh như băng vang lên từ cầu thang. Vậy còn tôi thì sao? Các người định giấu tôi chuyện này mãi à? Cả hai quay phát lại. Là bà Lý. Mẹ anh, với vẻ mặt tái xanh và đôi mắt rực lửa, đang cầm cuốn nhật ký thứ hai. Một cuốn giống hệt nhưng dày hơn, có lẽ là phần mà Lâm Khuê chưa từng được chạm vào. Bà, vào đây từ bao giờ? Lục Tấn kinh ngạc. Từ lúc con bắt đầu nói dối. Bà giơ cuốn nhật ký lên, con tưởng mẹ không biết gì về quá khứ của con và Minh Châu sao? Mẹ im lặng vì nghĩ, chỉ cần con sống tốt là được. Nhưng giờ thì sao? Con để cho người phụ nữ này mang thai, trong khi quá khứ vẫn còn đầy máu me. Máu me? Lâm Khuê cau mày, bác đang nói gì vậy? Bà Lý gằn từng chữ, Minh Châu không chết vì bệnh, cô ấy chết vì bị đẩy đến tuyệt vọng. Chính cô ta, vì yêu Trịnh Duy, mà làm loạn mọi thứ. Và ai là người hứng hết hậu quả? Là con trai tôi. Lục Tấn bước lên một bước, chắn trước mặt Lâm Khuê. Mẹ, dừng lại đi, không liên quan gì đến Khuê cả. Không liên quan. Bà cười nhạt, nếu không có cô ta, liệu Trịnh Duy có quay lại? Liệu mọi chuyện có bị đào bới? Tất cả là do cô ta chọc vào vết thương cũ. Mẹ không cho phép. Đủ rồi. Lục Tấn hét lên. Ánh mắt anh đỏ ngầu, con yêu cô ấy. Con sắp làm cha. Dù mẹ có đồng ý hay không, con cũng chọn ở bên cô ấy. Bà Lý sững sờ. Lâm Khuê đứng sau anh, giọng run run. Cháu xin lỗi nếu đã khiến bác tổn thương, nhưng cháu không thể sống trong ngờ vực, trong quá khứ bị bóp méo. Nếu bác nghĩ cháu là kẻ tội đồ, thì cháu xin rời đi, cháu sẽ nuôi đứa bé một mình. Không, Lục Tấn quay phát lại, em không đi đâu hết. Bà Lý ném mạnh cuốn nhật ký lên bàn, rồi bỏ đi, sập cửa phòng dưới lầu. Không gian chìm vào tĩnh lặng, Lục Tấn quay sang, nắm lấy tay cô. Em đừng đi, anh sẽ nói chuyện với mẹ, anh sẽ bảo vệ em. Cô nhìn anh rất lâu, rồi chậm rãi gật đầu. Em tin anh, nhưng lần này, đừng để em thất vọng nữa. 3 ngày sau trận cãi vã, bà Lý dọn đồ rời khỏi biệt thự, để lại không khí lạnh lẽo đến ngột ngạt. Lâm Khuê không khóc, cũng không bi lụy. Cô chỉ yên lặng thu dọn góc làm việc, dọn dẹp phòng ngủ, thi thoảng đặt tay lên bụng như một phản xạ. Trong lòng cô hiểu, sóng gió thực sự chưa kết thúc. Lục Tấn luôn ở bên cạnh, từ việc đưa cô đi khám thai định kỳ đến nấu ăn, giặt đồ. Anh cố gắng làm mọi thứ chu đáo đến mức gần như hoàn hảo. Nhưng trong sự quan tâm ấy,
cô vẫn cảm thấy có điều gì đó không thật. Không phải vì tình yêu anh dành cho cô không đủ, mà là vì nỗi ám ảnh trong quá khứ của anh vẫn chưa được gỡ bỏ. Buổi tối ngày thứ tư, khi cả hai đang ăn cơm, điện thoại Lục Tấn rung liên tục. Anh định không nghe, nhưng chuông vẫn vang lên không ngừng. Lâm Khuê nhẹ nhàng, anh nghe đi, có thể là chuyện công việc. Anh gật đầu, rời khỏi bàn ăn. Nhưng chỉ 1 phút sau, anh trở lại, mặt trắng bệch như tờ giấy. Có chuyện gì sao? Cô hỏi. Anh cầm chiếc điện thoại đưa cho cô. Trên màn hình là một đoạn video đang được lan truyền khắp các nhóm kín mạng xã hội, đi kèm dòng tiêu đề gây chấn động. Bí mật Minh Châu để lại, đoạn ghi âm cuối cùng trước khi qua đời. Lâm Khuê cảm thấy da đầu tê dần. Cô bấm vào nghe, và lập tức, giọng nói quen thuộc vang lên, run rẩy và yếu ớt. Tấn, em xin lỗi. Em biết mình sai rồi. Nhưng, em không thể ngừng nghĩ đến anh ấy. Em cứ ngỡ mình yêu anh, nhưng hóa ra, em chỉ đang chạy trốn khỏi Trịnh Duy. Anh ấy làm tổn thương em, còn anh, lại là người em thấy an toàn. Em có lỗi, nhưng nếu em biến mất, anh sẽ không còn bị ràng buộc nữa, đúng không? Tim Lâm Khuê thắt lại. Đoạn ghi âm ấy là lời trăn trối. Và người phát tán, không ai khác chính là Trịnh Duy. Đồ khốn, Lục Tấn siết chặt tay, mắt đỏ ngầu. Anh ta không chỉ làm tổn thương Minh Châu, mà còn muốn phá hủy tất cả những gì còn sót lại. Anh, đã từng có đoạn ghi âm đó. Lâm Khuê hỏi, giọng nghẹn lại. Anh gật đầu, chậm rãi. Có, nhưng nó được lưu trên điện thoại cũ, anh đã khóa và không bao giờ mở lại. Chỉ có một người từng mượn chiếc máy đó, là Trịnh Duy, lúc anh say trong lễ tang. Cô buông rơi chiếc muỗng xuống bàn. Cảm giác bị phản bội, bị theo dõi, bị thao túng, trùm lấy cô như một lớp sương mù đặc quánh. Anh ta định làm gì? Đẩy chúng ta ra ánh sáng để cả thế giới phán xét sao? Không, Lục Tấn siết lấy tay cô. Anh ta muốn em rời bỏ anh. Anh ta muốn phá em, như đã phá Minh Châu. Cô run lên. Sự thật, thật kinh khủng. 3 ngày sau, bài đăng lan khắp mạng xã hội. Các trang tin bắt đầu giật tít. Minh Châu chết vì thất tình, không phải bệnh. Thế thân của Minh Châu lên tiếng sau đoạn ghi âm. Lục Thị im lặng trước scandal chấn động. Phóng viên xuất hiện trước cổng biệt thự, cắm lều qua đêm. Người quen, đối tác, họ hàng gọi điện hỏi thăm dồn dập. Nhiều người ám chỉ Lâm Khuê là kẻ thế thân vô liêm sỉ, người giật dây sau hậu trường. Bà Lý không nói một lời nào với vợ chồng cô, nhưng trên báo, bà trả lời một phỏng vấn với một câu ngắn ngủi. Tôi không biết chuyện đó, nhưng nếu là thật, tôi không thể chấp nhận. Trái tim Lâm Khuê như bị bóp nghẹt lần nữa. Đêm thứ 3, cô bắt đầu đau bụng âm ỉ. Cô cố chịu đựng, nghĩ rằng chỉ là do stress. Nhưng đến 2 giờ sáng, cơn đau chuyển thành từng đợt quặn thắt. Khi Lục Tấn bật dậy đưa cô đến bệnh viện, váy cô đã thấm máu. Bác sĩ cấp cứu ngay lập tức. Anh bị giữ lại ngoài phòng, đôi tay dính máu vợ, tim đập loạn xạ. 1 tiếng sau, bác sĩ bước ra. Thai đã được giữ lại, nhưng mẹ bầu có dấu hiệu trầm cảm nặng, cần theo dõi tâm lý. Lục Tấn gật đầu, gần như khuỵu xuống. Anh bước vào phòng bệnh, nhìn thấy cô nằm yên, sắc mặt trắng bệch. Tay vẫn đặt lên bụng, như sợ đứa bé sẽ bị ai đó lấy mất. Lần đầu tiên sau nhiều năm, anh bật khóc. Anh xin lỗi em, xin lỗi con. Khi cô tỉnh dậy, anh nắm lấy tay cô, giọng khản đặc. Chúng ta sẽ rời khỏi đây, đến nơi nào đó không ai biết, chỉ có 3 người, em, anh và con. Cô gật đầu yếu ớt. Nhưng em cần một điều. Gì cũng được. Anh phải đối mặt với quá khứ, dẹp bỏ mọi thứ từng ràng buộc anh lại. Anh sẽ làm. Và phải đưa Trịnh Duy ra ánh sáng, không chỉ vì em, mà vì Minh Châu. Ánh mắt Lục Tấn bừng lên một lần nữa. Lần này, không phải vì đau, mà là vì chiến đấu. 1 tuần sau khi vụ bê bối nổ ra, sóng gió vẫn chưa hề giảm. Mạng xã hội ngập tràn các bình luận chỉ trích Lâm Khuê, thậm chí có những bài đăng ác ý gán cho cô danh xưng người thế thân độc ác, kẻ trèo lên bằng xác người đã khuất. Mặc dù công ty truyền thông của Lục Thị đã cố dập tin, nhưng ngọn lửa do Trịnh Duy thổi lên quá lớn, không thể dập tắt trong một sớm một chiều. Trong lúc đó, Lâm Khuê vẫn đang nằm điều trị tại bệnh viện,
Tinh thần vẫn bất ổn, nhưng sức khỏe thai nhi tạm ổn định. Cô không màng đến những dòng tin tức bên ngoài, chỉ lặng lẽ chờ đợi, không phải chờ một lời xin lỗi, mà là chờ Lục Tấn đứng lên vì cô, vì con, vì cả chính bản thân anh. Sáng ngày hôm đó, Lục Tấn bước lên sân khấu của một buổi họp báo khẩn cấp do chính anh tổ chức, không thông qua truyền thông nhà nước, không PR, không một kịch bản định sẵn. Chỉ có anh, một chiếc micro và ánh mắt kiên định. Anh mở đầu bằng giọng nói trầm thấp, dứt khoát. Tôi là Lục Tấn, đại diện Lục Thị, đồng thời là chồng của Lâm Khuê. Hôm nay, tôi đứng đây không phải với tư cách một doanh nhân, mà là một người đàn ông có trách nhiệm. Có một đoạn ghi âm được lan truyền mấy hôm nay. Và hôm nay, tôi muốn đưa ra sự thật đầy đủ mà mọi người chưa từng được biết. Anh rút ra một chiếc USB và đưa cho đội kỹ thuật. Màn hình phía sau sáng lên, hiện một đoạn clip dài 2 phút 17 giây. Đó là đoạn ghi âm đầy đủ, không bị cắt ghép. Giọng Minh Châu vang lên, vẫn là những lời day dứt quen thuộc, nhưng sau đó là đoạn bị cố tình lược bỏ trước đó. Nhưng em biết rõ, em không nên đổ lỗi cho ai cả. Em đã tổn thương chính em, và tổn thương cả anh. Em cầu xin anh một điều, nếu một ngày anh gặp người thật lòng yêu thương anh, đừng đẩy người đó ra, như đã từng đẩy em. Hãy yêu cô ấy bằng tất cả những gì anh có, vì đó mới là chuộc lỗi thật sự. Cả khán phòng chìm trong tĩnh lặng. Gương mặt Lục Tấn vẫn bình thản. Người phát tán đoạn ghi âm cắt ghép là Trịnh Duy. Tôi sẽ kiện anh ta vì tội xuyên tạc sự thật, bôi nhọ danh dự người đã khuất và hủy hoại cuộc sống của người khác. Rồi anh cúi đầu thật sâu. Xin lỗi, Minh Châu, anh đã không đủ dũng khí để bảo vệ em khi em còn sống. Nhưng từ bây giờ, anh sẽ không để ai phá hủy những người anh yêu thương nữa. Buổi họp báo kết thúc với hàng loạt tràng vỗ tay xen lẫn nghẹn ngào từ người xem trực tiếp và trực tuyến. Chưa đầy một tiếng sau, hàng loạt bài báo bắt đầu đổi chiều. Lục Tấn công bố sự thật, kẻ giật dây là Trịnh Duy. Đoạn ghi âm gốc hé lộ lời trăn trối xúc động của Minh Châu. Lâm Khuê không phải người thế thân, mà là người được lựa chọn sau cùng. Tại bệnh viện, Lâm Khuê ngồi trong phòng bệnh, lặng lẽ nhìn đoạn clip qua màn hình điện thoại. Cô không biết mình đã rơi nước mắt từ lúc nào. Khi Lục Tấn bước vào phòng, cô ngước lên nhìn anh, ánh mắt ươn ướt. Anh làm được rồi. Anh tiến tới, nhẹ nhàng ôm cô. Anh xin lỗi vì đã để em gánh mọi thứ một mình quá lâu. Cô dụi đầu vào ngực anh, nghe tim anh đập vững vàng. Em không cần một người đàn ông hoàn hảo. Em chỉ cần một người dám đứng giữa giông bão và nắm tay em không buông. Tối hôm đó, điện thoại Lục Tấn vang lên một cuộc gọi lạ, là Minh Hạ. Giọng cô ấy gấp gáp. Anh có thể đến gặp em không? Em còn một thứ, mà chỉ khi cả nước này biết thì mọi chuyện mới thực sự kết thúc. 1 giờ sau, Lục Tấn có mặt tại căn hộ nhỏ nơi Minh Hạ sống. Cô đưa cho anh một tập tài liệu và một đoạn ghi âm nữa, nhưng lần này, không phải giọng Minh Châu, mà là Trịnh Duy. Anh ta đang gọi điện cho ai đó, giọng nói đầy toan tính. Giữ lại phần đầu đoạn ghi âm, cắt chỗ cô ta nói đừng đổ lỗi cho ai đi. Chúng ta cần tạo hình ảnh cô ta là nạn nhân tuyệt đối. Khi dư luận căm ghét cái gọi là người thế thân, tôi sẽ khiến cô ta rời khỏi Lục Tấn. Lúc đó, chuyện còn lại tôi lo. Lục Tấn siết chặt nắm đấm, hơi thở dồn dập. Không còn nghi ngờ gì nữa, Trịnh Duy không chỉ là kẻ gián tiếp khiến Minh Châu tuyệt vọng, mà còn là người đang giật dây tất cả mọi bi kịch sau này. Cảm ơn em, anh nói. Minh Hạ gật đầu, nước mắt rơi xuống má. Đừng để chị em chết mà không được minh oan. Sáng hôm sau, đoạn ghi âm thứ 2 được công khai. Cộng đồng mạng dậy sóng, các luật sư và chuyên gia pháp lý lên tiếng xác nhận đây là hành vi có thể cấu thành tội hình sự. Trịnh Duy bị triệu tập bởi cơ quan điều tra, mọi mưu đồ đã tan thành mây khói. Lâm Khuê được minh oan hoàn toàn. Nhưng giông bão thực sự vẫn chưa kết thúc. Chiều hôm ấy, khi Lâm Khuê đang nghỉ ngơi tại bệnh viện, một y tá chạy vào phòng, hoảng loạn. Chị Khuê, có người xông vào khoa sản, nói là tìm chị. Cô chưa kịp phản ứng thì điện thoại vang lên. Một giọng đàn ông quen thuộc, u ám vang lên. Chúc mừng em, Lâm Khuê, em đã thắng, nhưng em nghĩ mọi thứ đã hết rồi sao? Anh sẽ không để em sống yên đâu, kể cả khi anh phải chết cùng em. Là Trịnh Duy,
Buổi chiều hôm đó, bầu trời thành phố như trĩu nặng. Mây đen kéo đến, giăng kín bầu trời, báo hiệu một cơn bão đang tới gần. Nhưng chẳng ai ngờ, cơn bão thật sự lại không đến từ thiên nhiên, mà đến từ lòng người. Lâm Khuê đang nghỉ ngơi trong phòng bệnh sau những ngày tinh thần kiệt quệ vì scandal. Thai nhi đã ổn định hơn, nhưng bác sĩ vẫn nhấn mạnh rằng cô cần tránh căng thẳng tuyệt đối, bất kỳ cú sốc nào cũng có thể khiến nguy cơ sảy thai quay trở lại. Cô vừa khẽ nhắm mắt thì tiếng đập cửa dồn dập vang lên. Một y tá hớt hải xô cửa bước vào, mặt mày hoảng loạn. "Chị Khuê, mau đi." Có người vừa xông vào khoa sản, bảo vệ đang cố cản lại, là Trịnh Duy. Toàn thân Lâm Khuê cứng đờ, máu trong người như đóng băng. Cô ngồi bật dậy, hai tay ôm lấy bụng theo bản năng. Không thể tin được, hắn ta điên thật rồi. Đã bị lật mặt trước dư luận, vẫn chưa chịu dừng lại. Tiếng gào rú và tiếng bước chân dồn dập từ ngoài hành lang càng lúc càng gần. Cô chưa kịp phản ứng thì tiếng kính vỡ loảng xoảng vang lên từ cuối dãy. Một giọng nói đầy thù hận vang vọng giữa không gian vang dội của bệnh viện. "Lâm Khuê, mày nghĩ mày thắng rồi à? Tao sẽ không để mày yên đâu." Trịnh Duy, với mái tóc bù xù, gương mặt méo mó, ánh mắt đỏ ngầu, như một con thú hoang bị dồn đến đường cùng. Hắn ta cầm trong tay một con dao gọt nhỏ nhưng sắc lẹm, ánh thép lóe lên dưới ánh đèn trắng bệnh viện. Hai bảo vệ đã bị hắn đánh gục sau lưng. Máu dính đầy tay hắn, chẳng biết của ai. Lâm Khuê lùi dần về phía giường bệnh, run rẩy nắm lấy thành giường, gào lên trong tuyệt vọng. "Có ai không? Cứu tôi! Cứu con tôi!" Đúng lúc đó, cánh cửa phòng bật mở. Lục Tấn lao vào như một cơn lốc, chưa kịp thở, chỉ kịp chắn ngay trước mặt vợ mình khi Trịnh Duy xông tới. "Dừng lại!" anh quát. Trịnh Duy cười gằn, mắt như kẻ hóa điên. "Mày vẫn bảo vệ nó à? Mày không hiểu sao? Con nhỏ này là nguyên nhân khiến Minh Châu chết. Chính nó cướp hết của tao. Cả mày, cả danh tiếng. Tao mất tất cả là vì nó." Lục Tấn không tranh cãi, chỉ lặng lẽ che chắn cho Khuê, nói nhỏ. "Em đứng sau anh, không được cử động." Nhưng Trịnh Duy đã mất kiểm soát. Hắn lao đến, vung dao. Lục Tấn xoay người theo bản năng chắn lại, lưỡi dao cắm phập vào vai anh. Máu phun ra, Lâm Khuê hét lên. Anh loạng choạng, nhưng vẫn cố giữ vững thân mình, không lùi nửa bước. Trịnh Duy rút dao, định đâm nhát thứ hai, thì đoàng. Một tiếng súng nổ vang giữa hành lang chật chội. Trịnh Duy gào lên, ngã vật xuống sàn, máu chảy từ vai hắn. Cảnh sát ập vào, họ đã đến kịp, nhờ tín hiệu khẩn được y tá kích hoạt trước đó. Hắn bị ghi chặt xuống sàn, còng tay, miệng vẫn gào rú như một kẻ bị điên. Chính nó giết Minh Châu, tụi bay bị nó lừa hết rồi. Cảnh sát không để hắn nói thêm, kéo hắn đi giữa ánh đèn nhấp nháy đỏ xanh, để lại hành lang tan hoang và vệt máu loang dài trên nền gạch trắng. Phòng phẫu thuật. Lâm Khuê ngồi bên ngoài, tay đầy máu của Lục Tấn. Cô run rẩy, nước mắt chảy dài, tim như bị ai bóp nghẹt. Mỗi phút trôi qua đều như một bản án kéo dài vô tận. Bác sĩ bước ra sau gần 3 giờ phẫu thuật. Ông cởi khẩu trang, mỉm cười nhẹ. Ca mổ thành công. Anh ấy mất khá nhiều máu nhưng đã qua nguy hiểm. Quan trọng là tinh thần anh ấy rất kiên định, suốt lúc mê man chỉ gọi một cái tên. Là ai? Cô hỏi, dù đã biết. Lâm Khuê, bác sĩ nói, rồi vỗ nhẹ vai cô. Cậu ấy không chỉ sống vì mình nữa đâu. Cô ngồi sụp xuống ghế, ôm mặt khóc nức nở. Đây không phải nước mắt vì sợ hãi, mà là nước mắt sau cùng của tất cả những tổn thương, dằn vặt, hiểu lầm của 3 năm hôn nhân giằng xé. Cuối cùng, tất cả đã qua. 2 tuần sau, Lục Tấn được xuất viện. Tay anh vẫn còn băng bó, nhưng nụ cười thì tươi hơn bao giờ hết. Trịnh Duy bị khởi tố với 3 tội danh, cố ý gây thương tích, đột nhập và xâm hại đời tư. Hắn bị tuyên án 9 năm tù. Vụ việc khép lại với hàng ngàn bình luận xin lỗi Lâm Khuê trên mạng, nhưng với cô, điều quan trọng hơn cả là cuộc sống đã quay lại đúng hướng. Một buổi tối, Lục Tấn ôm cô từ phía sau, thì thầm. Chúng ta đã đi qua dông bão rồi, đúng không? Cô gật đầu, bàn tay đặt lên tay anh. Ừ, em chỉ mong từ giờ, chỉ còn có bình yên. Anh cúi xuống, đặt nụ hôn lên cổ cô, giọng khàn khàn.
Anh sẽ dùng cả đời còn lại để bảo vệ em khỏi tất cả giông tố. Lần đầu tiên sau nhiều năm, Lâm Khuê tin vào điều đó. 3 năm sau, thị trấn nhỏ ven biển tĩnh lặng như chưa từng biết đến giông bão. Nơi cuối con dốc uốn lượn có một căn nhà gỗ nhỏ, mái ngói đỏ, hàng rào trắng, hoa giấy leo quanh cổng. Trong vườn, một bé gái chừng 3 tuổi đang chạy tung tăng, tay cầm quả bóng nhỏ màu hồng, váy đầm hoa bay lấp lánh trong nắng sớm. Tiếng cười của con vang xa, vỡ tung như chuông gió chạm vào nhau. Và phía hiên nhà, một người đàn ông đang lau mái tóc cho người phụ nữ, dịu dàng như thể chưa từng có vết nứt nào trong cuộc đời họ. Lâm Khuê và Lục Tấn, sau bao nhiêu đau đớn, mất mát và lựa chọn, cuối cùng cũng đã chọn bình yên làm nơi trú ngụ. Họ rời thành phố sau khi Minh Khuê chào đời. Tất cả cổ phần công ty, ánh đèn danh vọng, truyền thông, Lục Tấn đều giao lại cho cấp dưới quản lý. Anh chọn viết sách, sống đời giản dị. Còn Lâm Khuê, cô mở một tiệm bánh nhỏ mang tên Thật Tâm, phục vụ bánh ngọt, trà chiều và những nụ cười. Không ai gọi cô là thế thân nữa, không ai nhắc về Minh Châu như một cái bóng phía sau cô. Vì giờ đây, cô là chính mình. Một buổi sáng tháng 3, khi gió vừa nhẹ nhẹ, Lâm Khuê nhận được một bưu phẩm. Không đề tên người gửi, không dấu bưu điện rõ ràng, chỉ có duy nhất một dòng ghi, đến tay Lâm Khuê, sau 3 năm. Cô mở ra, bên trong là một bức thư tay, giấy màu vàng nhạt, nét chữ nghiêng, mềm mại mà cô từng quen thuộc. Là Minh Châu. Khuê à, nếu em đọc được lá thư này, nghĩa là chị đã thật sự rời xa đủ lâu để anh ấy không còn bị giam trong ký ức của chị nữa. Chị biết, em đã rất đau. Chị đã làm em tổn thương, vô tình. Nhưng chị tin, em là người đủ mạnh mẽ để không cần bất kỳ sự công nhận nào từ ai, kể cả chị. Em biết không, Tấn là người tử tế, nhưng anh ấy sống quá nhiều trong tội lỗi. Nếu có thể, hãy tha thứ cho anh ấy một cách trọn vẹn, và cũng tha thứ cho chính em. Chị hy vọng, khi em đọc những dòng này, em đang sống một cuộc đời mà chị từng mơ đến, có bánh ngọt, có biển xanh, có một đứa trẻ cười giòn tan mỗi sáng. Đừng là thế thân của ai nữa, Khuê, em vốn dĩ xứng đáng được yêu, theo cách của chính em. Và, nếu con bé là con gái, hãy gọi nó là Minh Khuê nhé. Ghép tên chị và em, như một sự tiếp nối, không phải thay thế. Yêu em, theo cách của một người chị từng ích kỷ. Minh Châu. Lâm Khuê cầm lá thư trong tay rất lâu. Cô không khóc, chỉ mỉm cười, một nụ cười ấm áp, dịu dàng, như khi người ta nhìn lại một vết sẹo cũ đã lành hẳn. Chiều hôm ấy, cả gia đình 3 người đi dạo bên biển. Minh Khuê lon ton chạy phía trước, vừa chạy vừa hô. Ba, mẹ, xem con nhảy sóng nè. Lục Tấn nắm tay Lâm Khuê, tay còn lại cầm một đôi dép nhỏ xíu. Anh ngắm nhìn con gái như ngắm cả thế giới, rồi nghiêng đầu, hỏi nhỏ vợ. Em vẫn giữ lá thư đó chứ? Ừ, cô gật đầu. Anh vẫn cảm thấy mình chưa làm đủ để xứng đáng. Cô cắt lời, mỉm cười. Vậy thì đừng cố gắng xứng đáng nữa. Hãy chỉ ở bên em, mỗi ngày, một cách chân thành. Anh siết chặt tay cô hơn, nhẹ nhàng, kiên định, vĩnh viễn. Từ nơi xa, nơi không ai nhìn thấy, một linh hồn đã mỉm cười nhẹ nhõm. Có những tình yêu đã tan, nhưng để lại dấu vết dịu dàng. Có những người ra đi, chỉ để dạy người ở lại biết cách yêu thương trọn vẹn hơn. Và có những cuộc hôn nhân bắt đầu bằng sai lầm, nhưng vẫn có thể kết thúc bằng tha thứ và hạnh phúc. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe.